Bà nội, cháu về rồi đây. Bà yên tâm đi, cháu và Tiểu Hạo sẽ sống thật tốt. Alo, chào cô Khương. Chúng tôi đã nhận được hồ sơ của cô. Ngày mai cô có thể đến tập đoàn Hoắc Thị làm việc rồi. Vâng, cảm ơn. Tiểu Hạo, sau này con sẽ cùng mẹ sống ở Giang Thành nhé. Có vui không? Mẹ đi đâu, con sẽ đi theo mẹ đến đó. Tiểu Hạo ngoan quá. Có phải ba cũng sống ở Giang Thành không? Tiểu Hạo chỉ cần nhớ kỹ, ba bận làm việc lắm, cho nên Tiểu Hạo nghe lời mẹ là được rồi. Cố tổng, công ty còn rất nhiều việc cần xử lý mà. Sao? Đến cả một chút thời gian tự do của riêng mình tôi cũng không có sao? Có phải là vì Khương tổng không? Cô biết nhiều quá đấy. Cháu bé, sao cháu lại ở đây một mình thế? Cháu đang tìm ba. Tìm ba? Ba cháu đi đâu rồi? Mẹ cháu bảo ba rất bận. Nhưng cháu lớn như vậy rồi vẫn chưa gặp ba bao giờ. Thật là một đứa bé đáng thương. Chú có thể làm ba cháu được không? Cháu bé, ba không thể tùy tiện gọi lung tung như vậy, biết chưa? Tiểu Hạo, sao con lại chạy lung tung một mình thế này? Khương tổng, đây là con của cô sao? Tiểu Hạo, lại đây, về nhà với mẹ. Không, con muốn tìm ba. Đứa bé này, có phải là năm đó? Không phải. Tiểu Hạo ngoan, chúng ta về nhà được không? Không, con muốn tìm ba. Hay là như vậy đi, Khương tổng, tôi thấy đứa bé này có duyên với tôi, cứ để nó đi theo tôi trước đã, đến lúc đó tôi sẽ đưa hai người về sau. Được thôi. Cố tổng, cảm ơn anh vì chuyện ngày hôm nay. Nếu không còn chuyện gì nữa. Sao, Khương tổng? Vội vàng đuổi tôi đi vậy sao? Cố Nghiễn Châu, anh đừng làm loạn. Tiểu Hạo còn ở đây đấy. Tôi làm loạn? Tôi là ba của Tiểu Hạo đấy. Anh nói linh tinh gì vậy? Tôi không hề nói linh tinh. Đây là chính miệng Tiểu Hạo nói ra đấy. Lời nói trẻ con sao có thể tính là thật được chứ? Cố tổng, không còn sớm nữa rồi, tôi muốn nghỉ ngơi. Được thôi, nghỉ ngơi đi. Ba ơi, ba đi đâu vậy? Có phải ba không cần Tiểu Hạo nữa không? Tiểu Hạo, sao con lại thức dậy rồi? Chú ấy phải về nhà rồi. Tiểu Hạo ngoan nào, được không? Con không muốn ba đi. Con muốn ba mẹ ngủ cùng con. Tiểu Hạo đừng nói linh tinh. Mẹ sao có thể cùng chú ấy ngủ cùng con được chứ? Ba ơi, có thể bảo mẹ ngủ cùng chúng ta được không? Tiểu Hạo, chỉ cần con muốn, đương nhiên là được. Tiểu Hạo, đừng có làm loạn nữa. Nhưng mà các bạn khác đều có ba mẹ, con cũng muốn có một người ba. Được rồi, mẹ hứa với con. Ba mẹ ơi, có thể hôn con được không?
Con có ba mẹ rồi. Ba phải mau chóng theo đuổi mẹ về đấy. Được, ba hứa với con. Cố tổng, tài liệu của anh đây. Giám đốc Khương, hôm qua cô ngủ ngon không? Chuyện hôm qua làm phiền cố tổng rồi. Mong anh đừng để ý. Tôi đảm bảo sau này sẽ không xảy ra nữa. Giám đốc Khương căng thẳng như vậy làm gì? Chẳng lẽ tôi đoán đúng rồi? Tiểu Hạo thật sự là con trai tôi. Không phải. Nếu không có chuyện gì khác, tôi xin phép đi trước. Giám đốc Khương, đừng vội mà. Hoác tổng của các cô đã nói rồi. Nhiệm vụ tiếp theo của cô là đi theo tôi. Cố Nghiễn Châu, anh thật là không thể hiểu nổi. Không thể hiểu nổi. Vậy thì cứ để tôi không thể hiểu nổi thêm một chút nữa đi. Khương Tiểu Vãn, tại sao cô lại cướp đi tất cả những gì vốn thuộc về tôi? Alo, Khương Ngọc Ánh. Chẳng phải bà luôn tìm con gái của bà sao? Nó bây giờ đang ở Cố thị. Bà biết phải làm gì chứ? Khương Tiểu Vãn, đồ không có lương tâm. Uổng công tao nuôi mày bao nhiêu năm. Mẹ, mày còn biết tao là mẹ mày sao? Mày bỏ đi mày có biết tao sống 8 năm nay như thế nào không? Tao nuôi một con chó, nó còn biết vẫy đuôi. Còn mày thì sao? Dì ơi, có gì từ từ nói. Từ từ nói. Sao thế? Khương Tiểu Vãn, mày tìm được chỗ dựa rồi sao? Hôm nay là muốn phủi sạch quan hệ với tao, đúng không? Nói cho mày biết, không thể đâu. Khương Tiểu Vãn, nợ tiền của ông đây không trả, trốn tránh suốt 8 năm trời. Hôm nay số tiền này nên trả rồi chứ. Vương tổng, tôi lập tức trả cho anh. Anh yên tâm, 30 vạn. Tôi sẽ không thiếu anh một xu nào đâu. 30 vạn. 8 năm rồi. Bây giờ là 300 vạn. Trả tiền ngay. Nếu không thì cô đừng trách. Không sao đâu, có tôi ở đây. Vương tổng phải không? Anh coi tập đoàn Cố thị của tôi là cái chợ sao? Người của bộ phận an ninh làm cái gì vậy hả? Xin lỗi Cố tổng, Khương Tiểu Vãn nợ tôi tiền. Tôi đã tìm cô ta 8 năm rồi. Anh cũng không thể trách tôi. Anh chắc chắn là 300 năm ạn sao? Cố tổng, tôi cũng hết cách rồi. Việc vay tiền này cũng nên có chút lãi chứ. Tôi cũng phải kiếm sống nữa, đúng không? Thư ký Kim, vào đây một lát. Đây là 30 triệu. Tôi yêu cầu anh sau này không được làm phiền cô ấy nữa. Đương nhiên, chỉ cần anh dám cầm. Cố tổng thật hào phóng. Cảm ơn. Tôi đi đây. Cố tổng, chúng ta có nên tính toán chuyện giữa chúng ta không? Con gái của tôi, anh cũng nên ra giá đi chứ. Tôi đảm bảo sau này tuyệt đối sẽ không làm phiền cuộc sống của Tiểu Vãn nữa. Thông báo cho bộ phận pháp chế của công ty khởi tố Vương tổng tội tống tiền. Loại cặn bã như thế này xử lý cho tôi nhanh chóng. Tiền của Cố Nghiễn Châu tôi không dễ lấy như vậy đâu. Gì? Vừa nãy dì nói gì vậy? Tiểu Vãn, tuy rằng dì không phải mẹ ruột của con, nhưng mà bao nhiêu năm nay ơn dưỡng dục con không thể không giúp dì mà. Dì xin con đó. Mẹ mau đứng lên đi. Mẹ làm gì vậy? Dì ơi, Cố Nghiễn Châu, đây là chuyện nhà của tôi, để tôi xử lý đi. Cô không đồng ý với tôi sẽ không đứng lên đâu. Không đứng lên. Được, tôi đồng ý. Đi theo nhìn chừng. Có tình huống gì thì báo cho tôi bất cứ lúc nào. Tiểu Vãn, nhà con tốt quá. Để mẹ xem. Vừa hay có một phòng trống. Trời ơi, lâu lắm rồi mẹ mới được ngủ trong nhà. Chẳng phải nhà còn một căn nữa sao? Bán rồi. Mẹ đang thuê nhà ở bên ngoài.
Bán rồi. Mẹ, có phải mẹ lại đi đánh bạc rồi không? Tiểu Vãn, con nghe mẹ nói. Chẳng phải mẹ chỉ muốn nhanh chóng gỡ vốn thôi sao? Ai mà biết được. Mẹ đúng là hết thuốc chữa rồi. Mẹ uống xong ly nước này rồi đi đi. Chỗ con không tiện giữ mẹ lại. Tôi là mẹ của cô. Sao lại không tiện? Năm đó nếu không phải tôi nhặt cô về thì cô có được ngày hôm nay không? Nói không chừng cô đã mất mạng ở cái mương nước thối đó rồi. Mẹ ơi, đây là ai vậy? Tiểu Vãn, cháu ngoại của tôi sao? Người xấu, tránh xa ra. Mẹ mau đi đi. Cô Khương, lâu rồi không gặp. 8 năm này, tôi vẫn luôn nhớ đến cô đó. Kiểu gia, ngươi có chuyện gì sao? Kiểu gia đến, đương nhiên là cùng anh Nghiễn Châu bàn chuyện làm ăn. Trợ lý Khương, con của chúng ta vẫn khỏe chứ? Kiểu gia, lời này của ngài là có ý gì? Con cái gì? Ta cảnh cáo ngươi, sau này đừng nói loại lời này nữa. Nếu không, ta nhất định sẽ khiến ngươi trả giá. Đừng đánh giá thấp sự giận dữ của một người mẹ. Kiểu gia, anh Nghiễn Châu không có ở đây. Chúng ta vẫn là nên đi trước đi. Tiểu Vãn, ta biết ngươi hận ta. Ta sẽ bồi thường cho ngươi. Đã sớm nghe nói cô Khương có một đứa con. Đúng vậy, không ngờ lại là con của Kiểu gia. Alo. Cái gì? Tiểu Hạo bị ba nó đón đi rồi. Được, tôi biết rồi. Cảm ơn cô giáo. Thế nào? Yên tâm rồi chứ? Cố Nghiễn Châu, tôi cảnh cáo anh, tránh xa Tiểu Hạo ra. Tiểu Hạo, con nói mẹ không cho phép ba chơi cùng con. Phải làm sao đây? Cố Nghiễn Châu, anh vô sỉ. Anh lại đi mách lẻo với con. Tôi đính chính một chút. Là con của chúng ta. Ba ơi, con muốn cái này. Được, Tiểu Hạo, con muốn gì nào? Ba đều mua cho con. Những gì tôi thấy được chính là cô và mẹ cô vì tiền mà không từ thủ đoạn. Thậm chí còn đem đứa con chưa chào đời ra làm trò cá cược. Thật khiến tôi cảm thấy ghê tởm. Cố Nghiễn Châu, anh đúng là một tên đại ngốc. Tôi là người như thế nào, không đến lượt cô đánh giá. Cô có thể cút rồi. Mẹ ơi, mẹ đến rồi. Đúng vậy, nếu mẹ mà không đến kịp thì con đã bị chú xấu mang đi rồi. Mẹ ơi, ba không phải là chú xấu. Giám đốc Khương, cô xem, ngay cả con nít cũng biết chuyện này. Chẳng lẽ cô không rõ sao? Mẹ ơi, con muốn cái này có được không? Được. Đứa bé này, trước đây tôi muốn mua đồ cho nó. Nó cái gì cũng không cần. Nhất định phải đợi cô qua đây. Tiểu Hạo ngoan quá. Đã thích như vậy rồi, vậy thì mua hết có được không? Mẹ mua 5, ba trả tiền. Thằng nhóc lanh lợi này. Hai người lớn các người, thật khiến con phải lo lắng. Cứ như vậy mãi, đến bao giờ ba mới có thể ngủ cùng con? Chỉ cần Tiểu Hạo muốn. Đương nhiên, lúc nào cũng được. Mẹ ơi, mẹ gả cho ba đi. Con muốn làm người chứng kiến hôn lễ của mẹ. Tiểu Hạo đừng nghịch ngợm. Chúng ta về nhà rồi nói chuyện được không? Cố tổng, tôi đến rồi. Anh về trước đi. Tiểu Hạo, mẹ không cho ba vào nhà. Con nói phải làm sao? Mẹ ơi, mẹ có thể cho ba vào không? Chuyện gì vậy? Về rồi sao? Tôi đã đợi ở ngoài rất lâu. Mọi người vẫn chưa về. Tôi đành phải nhờ thợ đổi khóa rồi. Mẹ,
đây là nhà của con. Sao mẹ có thể không thông qua ý kiến của con mà lại đổi khóa chứ? Đều là người một nhà. Cố tổng cũng đến. Mời vào. Người xấu. Ta là bà ngoại, đừng nói bậy. Bà không phải bà ngoại của con. Mẹ ơi, bà ấy là người xấu. Con không cần họ xuất hiện ở nhà chúng ta. Bà ơi, con sợ. Tiểu Hạo, đừng sợ. Dì ơi, tôi nhắc nhở một chút. Hành vi hiện tại của bà gọi là xâm phạm gia cư bất hợp pháp. Cố tổng, ngài tuy là người đứng đầu Cố thị, nhưng đây là chuyện nhà của chúng tôi. Một người ngoài như ngài, còn chưa tới lượt ngài quản đâu nhỉ? Dì ơi, chắc là dì không biết rồi. Đây là bạn gái của cháu. Tiểu Hạo là con trai của cháu. Trong chúng ta ai là người ngoài? Chắc không cần tôi phải nói nhiều nữa đâu nhỉ? Anh. Cố tổng, bây giờ có thể buông ra rồi chứ? Xin lỗi, quen rồi. Còn nữa, khi nào tôi là bạn gái của anh vậy? Chẳng phải đây sao? Bà hôn mẹ rồi. Cố tổng xin tự trọng. Còn nữa, Tiểu Hạo không phải con của anh. Đừng đùa nữa. Tiểu Hạo không phải con trai tôi. Vậy thì là con của ai? Đương nhiên là của tôi. Kiểu ra, lời này là có ý gì? Tiểu Vãn, 8 năm rồi. Không ngờ, con trai em cũng đã sinh cho tôi rồi. Nào. Kiểu ra, ngài vẫn còn tráng kiện quá nhỉ? Nhưng mà, lời nói dối vụng về như vậy, sau này bớt dùng lại thì hơn. Tiểu Hạo chính là con trai của tôi. Đúng vậy, tôi chính là con của ba. Cố tổng, tôi không nói dối. Anh xem cái này thì sẽ hiểu. Cái này là giả. Chứng nhận của cơ quan chuyên nghiệp. Sao có thể là giả được? Tiểu Vãn, tôi biết em hận tôi, nhưng con trẻ là vô tội. Kiểu ra, ngài đừng đùa nữa. Tiểu Vãn, chỉ từng ở bên một mình tôi, ngài vẫn nên về cho. Xem ra Cố tổng rất tự tin, không sợ trên đầu mọc đầy sừng. Đã như vậy, vậy thì không làm phiền nữa. Sao cô lại đến đây, anh Nghiễn Châu? Chẳng phải em đến để giúp anh giải quyết khó khăn sao? Em nghe nói anh muốn hợp tác với Hoắc thị. Tôi nói cho cô biết, sau này không được phép nghe trộm tôi nói chuyện với người khác. Anh đừng giận mà. Anh xem, đây là gì? Dây chuyền hình rồng. Đúng vậy, giống hệt dây chuyền hình rồng của Hoắc Thành Trạch. Tống Tâm Nghiên, cô muốn làm gì? Tôi cảnh cáo cô đừng làm bậy. Anh Nghiễn Châu, thật ra em không phải là con ruột của nhà họ Tống. Em là con nuôi của họ. Sao có thể? Chuyện này tôi chưa từng nghe Tống Tự Xuyên nói qua. Đây là bí mật lớn nhất của Tống gia. Anh trai tôi cũng không biết. Vậy nếu nói như vậy thì cô chính là em gái của Hoắc Thành Trạch. Tôi cũng không biết nữa. Nhưng mà cái vòng cổ này, từ nhỏ đến lớn mẹ tôi đều bảo tôi đeo. Tôi nghĩ tôi đã tìm được người nhà của mình rồi. Chúc mừng cô, Tâm Nghiên. Anh Nghiễn Châu, anh yên tâm, hợp tác của Hoắc thị tôi nhất định sẽ giành được cho anh. Khương Tiểu Vãn, cô lấy cái gì mà đấu với tôi? Cố tổng, giám đốc Khương của Hoắc thị đến tìm anh bàn chuyện hợp tác rồi. Cho cô ta vào đi. Tâm Nghiên, cô ra ngoài trước đi. Anh Nghiễn Châu, chuyện công việc, ra ngoài. Cố Nghiễn Châu, anh đừng làm bậy. Đây là văn phòng, có gì quan trọng sao? Giám đốc Khương, lần này đến, có gì chỉ giáo? Hoắc thị muốn hợp tác với Cố thị. Đây là hợp đồng. Muốn tôi ký, cũng không phải là không thể. Nhưng mà, cô phải hôn tôi một cái. Cố Nghiễn Châu, anh đừng được nước làm tới. Người muốn hợp tác với Hoắc thị không thiếu,
anh không ký thì có người khác ký. Điều này tôi tin. Nhưng mà, ở cả Giang Thành này, người có thể ảnh hưởng đến ngành này cũng chỉ có Cố thị chúng tôi thôi. Như vậy được chưa? Ký đi. Khương Tiểu Vãn, vừa nãy cô và Nghiễn Châu đã nói gì vậy? Sao hai người nhanh vậy đã ký hợp đồng rồi? Tống Tâm Nghiên, kẻ vô dụng, mới làm ầm lên như vậy. Cô, anh Nghiễn Châu của cô sẽ thấy hết đó. Khương Tiểu Vãn, cô chờ đó cho tôi. Tôi nhất định sẽ khiến cô cút khỏi Giang Thành. Hoắc tổng, hợp đồng đã ký xong rồi. Nhanh vậy sao? Cố Nghiễn Châu không đề xuất yêu cầu gì thêm sao? Không có, rất thuận lợi. Giám đốc Khương quả nhiên rất giỏi. Chứ sao, tiện nghi đều để anh ta chiếm hết rồi. Cái gì? Cô nói gì? Không có gì, Hoắc tổng. Vậy tôi đi làm việc trước đây. Được. Tống Tâm Nghiên, cô đến Hoắc thị làm gì? Khương Tiểu Vãn, cô sắp phải rời khỏi Hoắc thị rồi. Tống Tâm Nghiên, cô đánh giá bản thân mình cao quá rồi đấy. Chúng ta cứ chờ xem. Anh, em nhớ anh quá. Em nhớ tất cả mọi người. Cô là... Anh, em là Tống Tâm Nghiên đây. Là em gái mà anh tìm kiếm bao nhiêu năm đó. Em gái. Anh còn nhớ mặt dây chuyền này không? Sao cô lại có mặt dây chuyền này? Đây là thứ tôi từ nhỏ đến lớn đều đeo trên người. Tuy rằng Tống gia không nói với tôi, nhưng tôi biết cái này rất quan trọng với tôi. Em gái. Tống Tâm Nghiên, cô còn biết xấu hổ không? Đó là mặt dây chuyền của tôi. Khương Tiểu Vãn, cô ghen tị với tôi vì có anh trai rồi sao? Hoắc tổng, đây là của tôi. Đúng. Giám đốc Khương cũng có một cái mặt dây chuyền y hệt. Anh, đều là do con nhỏ đáng ghét này cướp đi. Tôi vất vả lắm mới cướp lại được. Hơn nữa, anh, hợp đồng giữa anh và anh Nghiễn Châu cũng là do em thúc đẩy. Chính là vì anh ấy biết quan hệ giữa hai chúng ta mới không chút do dự ký tên. Chuyện này tôi phải suy nghĩ thật kỹ. Hai người ra ngoài trước đi. Hoắc tổng, Giám đốc Khương, cô cũng ra ngoài trước đi. Chuyện này phải điều tra kỹ. Trong hai người nhất định có một người là em gái tôi. Cuối cùng mới có thể làm giám định huyết thống. Nếu không sẽ làm tổn thương em gái tôi. Sao hả, Khương Tiểu Vãn? Tôi muốn cô đi. Chỉ là một câu nói thôi. Tống Tâm Nghiên, không ngờ cô lại vô sỉ như vậy. Đã vượt quá sức tưởng tượng của tôi rồi. Chẳng phải đều do cô ép sao? Nếu không phải vì cô, tôi và anh Nghiễn Châu đã sớm kết hôn rồi. Con nhỏ đáng ghét, tại sao bây giờ trở về? 8 năm trước không kết hôn. Cô chưa từng nghĩ là vì sao sao? Bởi vì Cố Nghiễn Châu căn bản là không thích cô. Câm miệng. Tôi và anh Nghiễn Châu từ nhỏ thanh mai trúc mã, không kết hôn chỉ là vì anh ấy coi trọng sự nghiệp. Loại người như cô thật đáng thương. Cô Tâm Nghiên, anh, đều là do con nhỏ đáng ghét này. Mau chóng đuổi việc cô ta đi. Em có thể đừng làm loạn nữa được không? Giám đốc Khương hiện tại là tổng giám đốc của công ty, tạm thời không thể rời đi. Cố Nghiễn Châu đang trên đường đến rồi. Mọi chuyện đợi anh ấy đến rồi nói. Anh, đây là chuyện nhà của chúng ta. Anh gọi anh Nghiễn Châu đến làm gì? Sao? Nhanh vậy đã chột dạ rồi sao? Đừng làm âm, đây đều là chuyện nhỏ. Anh Nghiễn Châu. Tiểu Vãn, em không sao chứ? Tôi có thể có chuyện gì chứ? Không sao là tốt rồi. Anh Nghiễn Châu, sao anh không quan tâm em gì cả vậy? Cố tổng, chuyện hợp đồng không có vấn đề gì chứ? Hoắc tổng, anh có yêu cầu gì có thể trực tiếp đề xuất. Cố thị chúng tôi đáp ứng là được. Anh đừng làm khó dễ. Anh Nghiễn Châu, được chứ? Tổng giám đốc Cố, về chuyện hợp đồng tôi khuyên anh vẫn nên xem cho kỹ thì hơn, để đến lúc có vấn đề lại đổ thừa cho tôi. Giám đốc Khương đã lên tiếng rồi. Vậy thì thế này đi, Giám đốc Khương, cô ra ngoài ăn cơm với tôi một bữa đi. Chúng ta sẽ bàn bạc kỹ càng về chuyện hợp đồng. Tổng giám đốc Hoắc, không có ý kiến gì chứ?
Chỉ cần giám đốc Khương không có ý kiến, thì tôi cũng không có ý kiến. Anh Nghiễn Châu, anh không được đi ăn cơm với Khương Tiểu Vãn. Mời cô, giám đốc Khương. Cố Nghiễn Châu, anh lại muốn giở trò gì nữa? Đi khách sạn, đồ vô sỉ. Lát nữa tôi sẽ cho em biết thế nào là còn vô sỉ hơn. Thả tôi xuống xe. Anh làm vậy chỉ khiến tôi càng ghét anh hơn thôi. Thư ký Kim, đưa giám đốc Khương về nhà. Tổng giám đốc Cố, tôi đến rồi. Sao, không mời tôi lên ngồi chơi sao? Tổng giám đốc Cố, xin tự trọng, giữa chúng ta không có quan hệ gì cả. Xem ra chiêu này không có tác dụng rồi. Những thứ đã hứa với tôi đâu? Kiểu ra, việc còn chưa làm xong, cổ phần nhà họ Tống của tôi sẽ không cho anh đâu. Trừ phi để Khương Tiểu Vãn vĩnh viễn biến mất. Tiểu Vãn, thì ra Tiểu Hạo không phải là con trai của tôi. Thật sao? Cố tổng không tin. Vậy thì đương nhiên không phải rồi. Ba ơi, con muốn ba. Tiểu Hạo, chúng ta về nhà. Ba ơi, con muốn ba. Ba. Khương Tiểu Vãn, tại sao cô không nghe điện thoại của tôi? Alo, Cố Nghiễn Châu, anh muốn mất mạng sao? Gọi nhiều như vậy làm gì? Tiểu Vãn, anh nhớ em quá. Anh đang ở đâu vậy? Quán Ba Tân Nguyệt. Alo, Tiểu Vãn. Anh Nghiễn Châu, Khương Tiểu Vãn căn bản không xứng với anh. Tránh ra. Chuyện của tôi không cần cô quản. Anh Nghiễn Châu, rõ ràng em thích anh như vậy, tại sao anh lại thích Khương Tiểu Vãn chứ? Cô ta chẳng qua chỉ là ngủ với anh thôi. Nếu đã như vậy, em cũng có thể. Tống Tâm Nghiên. Khương Tiểu Vãn, sao cô lại tới đây? Đương nhiên là Cố Nghiễn Châu gọi tôi tới. Tống Tâm Nghiên, không ngờ cô lại rẻ mặt như vậy, lại chủ động đòi đàn ông ngủ với mình. Cô đừng ngậm máu phun người. Là anh Nghiễn Châu bảo tôi chủ động. Cố Nghiễn Châu, anh xem ai tới này. Tiểu Vãn. Anh Nghiễn Châu. Khương Tiểu Vãn, cô đừng quá đáng. Tôi quá đáng? Là kiểu ra kêu cô tới đúng không? Tôi nói cho cô biết, Tống Tâm Nghiên, cô càng muốn hại tôi càng sẽ không trả Cố Nghiễn Châu lại cho cô đâu. Đi thôi. Khương Tiểu Vãn, tôi muốn cô sống không yên. Tiểu Vãn, đừng đi. Cố Nghiễn Châu, anh lại muốn làm gì? Cố Nghiễn Châu, anh đừng có giở trò lưu manh, buông tôi ra. Tôi không buông đấy. Alo, Tiểu Hạo, sao vậy? Mẹ ơi, nhà mình có người xấu. Mau cứu con. Tiểu Hạo, xảy ra chuyện rồi. Tiểu Hạo. Mẹ. Cuối cùng mẹ cũng về rồi. Nếu không con đã bị người xấu đánh mất mạng rồi. Thằng nhãi danh. Con nhỏ tuổi đã không nghe lời. Xem ra là muốn ăn đòn. Mẹ làm gì vậy? Thằng con quý báu của cô cắn tôi. Mẹ, bà ta nói dối. Bà ta trộm tiền trong phòng. Con chỉ cắn người xấu thôi. Mẹ, Tiểu Hạo nói có thật không? Thằng khốn, nó không học điều tốt, toàn gạt người thôi.
Mời bà ra ngoài, nơi này không chào đón bà. Tiểu Vãn, con nghe mẹ nói, mẹ đây là lần cuối cùng. Mẹ đảm bảo sau này sẽ không bao giờ đánh bạc nữa. Tôi bảo bà cút ra ngoài. Khương Tiểu Vãn, đồ vong ân bội nghĩa. Cô chờ đấy cho tôi. Cô làm tôi sống không yên, tôi cũng sẽ không để cô được yên thân. Khương Tiểu Vãn, tôi sẽ khiến cô thân bại danh liệt. Mọi người mau đến xem này. Tôi là mẹ của Khương Tiểu Vãn. Nó tìm được một người bạn trai giàu có, liền không nhận người mẹ này là tôi nữa. Tôi thật đáng thương mà. Đồ con bất hiếu. Mẹ có thể đừng làm con mất mặt thêm nữa được không? Mọi người nghe đi. Đây có phải là lời mà một đứa con gái nên nói hay không? Mọi người hãy phân xử cho tôi đi. Mẹ, rốt cuộc phải làm thế nào mẹ mới chịu buông tha? Tôi không cần gì cả, tôi chỉ cần sự công bằng. Anh, Khương Tiểu Vãn thật đáng thương. Mẹ cô ta lại đến để đòi tiền nữa rồi. Hoắc tổng, sao anh lại đến đây? Anh là lãnh đạo của Tiểu Vãn, anh nhất định phải làm chủ cho tôi đó. Mẹ đủ rồi đó. Chúng ta lên trên nói chuyện đi. Nói cái gì? Anh có thể làm chủ sao? Tôi là lãnh đạo của cô ấy. Đương nhiên là có thể. Sao bà lại đến đây nữa? Hoắc tổng làm chủ cho tôi, không giống như anh. Đồ vong ân bội nghĩa. Thím ơi, lần này đến đây vẫn là để đòi tiền đấy sao? Nói đi, rốt cuộc cần bao nhiêu tiền thì bà mới có thể không quấy rầy Tiểu Vãn nữa? 10 triệu. 10 triệu tôi lập tức rời đi. Mẹ đúng là sư tử ngoạm. Con không đồng ý. Con không đồng ý sao? Tôi sẽ ngày nào cũng đến công ty cô làm loạn, khiến cô phải từ chức cút xéo, không làm nổi nữa. Mẹ. Tiểu Vãn, số tiền này tôi sẽ trả. Hoắc tổng, Tiểu Vãn là người phụ nữ của tôi, còn chưa tới lượt anh làm chủ. Như vậy đi, tôi đồng ý. Tôi cho bà 10 triệu, nhưng sau này bà không được đến quấy rầy cô ấy nữa. Nếu không, tôi có thể tố cáo bà bất cứ lúc nào tội tống tiền. Tốt lắm, chỉ cần có tiền, bảo tôi làm gì cũng được. Hoắc tổng, anh có phải là hơi quan tâm thái quá đến nhân viên rồi không? Ở đây có tôi. Không có việc gì đâu, mời ngài về cho. Anh vừa mới nói rồi đấy, cô ấy là nhân viên của công ty tôi. Tôi ở lại đây rất hợp lý. Hôm nay cảm ơn cố tổng rồi, đã giúp Tiểu Vãn giải vây. Giải vây cho người phụ nữ của mình, đây là việc mà một người đàn ông nên làm. Hoắc Thành Trạch, tôi cảnh cáo anh. Khương Tiểu Vãn là người phụ nữ của tôi, cô ấy cũng sẽ chỉ là người phụ nữ của tôi. Tôi khuyên anh đừng có những suy nghĩ không nên có. Cố tổng, anh đang uy hiếp tôi sao? Anh có thể nghĩ như vậy. Tôi thừa nhận Hoắc thị của anh gia nghiệp lớn mạnh, nhưng đây là Giang Thành. Nếu Cố thị chúng tôi và các người đồng quy vu tận thì chưa chắc các người đã chiếm được lợi lộc gì đâu. Cố tổng hiểu lầm tôi rồi. Tôi vẫn luôn coi Tiểu Vãn như em gái. Cô ấy cho tôi một cảm giác rất an tâm. Tôi đi giúp Tiểu Vãn lấy cơm tối trước. Đúng rồi, anh và em gái tôi Tâm Nghiên còn có hôn ước đấy, đừng quên đấy. Cố Nghiễn Châu, tôi làm sao thế này? Không sao, chỉ là bị tụt đường huyết thôi, nghỉ ngơi một lát là khỏe thôi. Mẹ ơi, ba có phải bắt nạt mẹ không? Thằng nhóc lanh lợi, ba nào dám bắt nạt mẹ? Đều là mẹ bắt nạt ba thôi. Con không tin, trừ khi ba hôn mẹ một cái. Tiểu Hạo đừng nói bậy, không ai bắt nạt mẹ cả. Ba có phải không dám không? Cô giáo nói, trượng phu phải biết có biết duỗi. Câu này nói hay đấy, ba có gì mà không dám chứ? Cố Nghiễn Châu, anh đừng làm loạn. Lời trẻ con sao có thể coi là thật chứ? Tiểu Vãn, đây là con trai yêu cầu đấy, em không thể để anh mất mặt chứ. Anh chỉ hôn một cái thôi, con đảm bảo không nhìn. Ba là đại trượng phu. Tiểu Hạo, đừng làm ầm nữa.
Bà ơi, mẹ hung dữ với con. Có muốn thêm một cái nữa không? Thằng nhóc lanh lợi này. Hồn nữa là mẹ hổ nổi điên đấy. Đến lúc đó ba không chịu nổi đâu đấy. Cố Nghiễn Châu, anh nói cho đàng hoàng, ai là mẹ hổ? Mẹ là mẹ hổ. Ba mau lên. Cố tổng, đây là báo cáo giám định quan hệ huyết thống. Không cần đâu. Kể từ hôm nay, dù Tiểu Hạo có phải con trai tôi hay không, thì nó vẫn là con trai tôi. Cố Nghiễn Châu, anh làm cái gì đấy? Mẹ Tâm Nghiên, trên đường đi Tâm Nghiên nhà tôi đã nói với tôi rồi, tôi còn không tin. Có phải anh không để nhà họ Tống chúng tôi vào mắt hay không? Tiểu Hạo ngoan, ra ngoài chơi với chị, có được không? Được. Dì ơi, ban đầu hôn ước này là do các bậc trưởng bối định ra, cháu chưa bao giờ đồng ý cả. Hơn nữa, cháu luôn coi Tâm Nghiên là em gái. Cậu chỉ vì một người như thế này, còn thêm một đứa bé không rõ lai lịch. Dì ơi, cháu kính trọng dì là trưởng bối. Tiểu Hạo là con trai cháu hy vọng dì sau này nói chuyện chú ý một chút. Sao thế, lại còn không nói được nữa? Cố Nghiễn Châu, bây giờ anh đổi khẩu vị rồi sao? Anh đúng là làm rạng danh cho nhà họ Cố các anh đấy. Cái thằng nhóc này ấy, đúng là nghiệt chủng, không cho người khác biết được. Di Tê, cháu cảnh cáo dì lần cuối cùng. Cháu mà còn nghe thấy nửa câu về những lời lẽ dơ bẩn dành cho con trai cháu đảm bảo với dì, cháu sẽ chấm dứt hoàn toàn tất cả các dự án hợp tác với Tống gia. Cố Nghiễn Châu, cậu suy nghĩ kỹ chưa? Cậu chỉ vì một con nhỏ này thôi sao? Còn thằng nhóc đó nữa, cậu lại trở mặt với Tống gia chúng tôi sao? Di Tê, có phải dì quên rồi không? Tống gia các người ban đầu dựa vào sự nâng đỡ của ông nội tôi mới có được địa vị như ngày hôm nay. Khi nào thì các người dám trở mặt với Cố gia chúng tôi? Sao, Tống gia các người trở thành gia tộc lớn nhất rồi sao? Hay là nói Cố gia chúng tôi đã suy tàn rồi? Cố Nghiễn Châu, anh, dì ơi, nếu cháu là dì, tốt nhất nên biết điều một chút, mau chóng biến đi. Cố Nghiễn Châu, anh chờ đó cho tôi nhất định sẽ khiến Cố gia các người phải trả giá cho tôi. Tâm Nghiên, đi thôi. Khương Tiểu Vãn, tất cả đều tại cô, đồ khốn. Tống Tâm Nghiên, nếu cô còn làm loạn nữa thì cô cũng biến khỏi mắt tôi ngay lập tức. Anh Nghiễn Châu, tại sao anh lại đối xử với em như vậy? Tâm Nghiên, anh làm vậy là để em từ bỏ. Anh thật sự không có tình cảm với em. Cố Nghiễn Châu, tôi thật sự đã nhìn lầm cậu rồi. Cậu bỏ rơi con gái tôi không cần, cậu lại muốn một thứ đồ bỏ đi. Cậu còn nuôi một đứa nghiệt chủng. Cậu thật có tiền đồ. Bà Nghiễn Châu, Cố Nghiễn Châu, cậu dám đánh tôi? Cậu chỉ vì một con khốn này có phải không? Nghiễn Châu, anh bình tĩnh lại đi. Cút. Cố Nghiễn Châu, cái tát này của cậu, tôi sẽ khiến Cố gia các người phải trả giá đắt. Tâm Nghiên, chúng ta đi. Khương Tiểu Vãn, tôi với cô chưa xong đâu. Tống tiểu thư, tôi cũng không muốn thấy chuyện thế này. Bây giờ còn giả vờ. Cô làm nhiều như vậy không phải là muốn gả vào hào môn để thực hiện giấc mộng hào môn của cô sao? Tống tiểu thư, tôi chưa từng nghĩ đến những điều này. Anh Nghiễn Châu, em nhất định sẽ đợi anh cho đến khi anh hồi tâm chuyển ý. Tống Tâm Nghiên, có phải cô điên rồi không? Anh, sao anh lại đến đây? Anh, Tâm Nghiên, đừng sợ. Chuyện này sớm muộn gì cũng phải đối mặt thôi. Ngài là ai? Cậu ta là ai vậy? Mẹ, đây là anh trai ruột của con. Mẹ quên rồi sao? Mẹ quên rồi sao? Con là do mẹ nhận nuôi mà. Bây giờ con đã tìm được anh trai ruột. Anh ấy chính là tổng tài lớn nhất Giang Thành, Hoắc Thành Trạch. Thì ra là anh trai ruột của con gái tôi, là tổng tài Hoắc thì sao? Tâm Nghiên, mẹ thật sự mừng cho con đã tìm được anh trai ruột của mình. Cố tổng, anh lại phụ lòng em gái tôi như vậy. Lẽ nào không nên cho tôi một lời giải thích sao? Hoắc tổng, tôi nghĩ tôi vừa mới giải thích rất rõ ràng rồi. Anh, Cố tổng, có chuyện không hay rồi. Tôi vừa đưa Tiểu Hạo ra ngoài chơi, không ngờ lại gặp tai nạn xe. Bây giờ đang rất cần máu, mà lại là máu gấu trúc. Bệnh viện hiện tại không đủ máu. Bây giờ phải làm sao đây? Cái gì? Tôi là lấy máu của tôi đi, người thân trực hệ không thể truyền máu. Nghiễn Châu, anh mau nghĩ cách cứu con đi. Tiểu Vãn, em đừng lo lắng, để anh nghĩ cách. Thật không ngờ mà tôi chính là nhóm máu gấu trúc. Lấy máu của tôi đi. Hoắc tổng, xin anh nhất định phải cứu Tiểu Hạo. Giám đốc Khương,
Đây đều là chuyện nhỏ. Tôi sẽ giúp cô. Chỉ là loại máu này rất hiếm. Thông thường chỉ có di truyền trong gia đình. Không ngờ giám đốc Khương cũng có. Chúng ta thật có duyên. Cô có từng nghĩ đến việc tìm lại cha mẹ ruột của mình không? Không có. Có lẽ họ đã quên là có một đứa con gái như tôi rồi. Tiểu Vãn, mọi chuyện qua rồi. Sau này có tôi. Giám đốc Khương, tôi đi hiến máu trước đây. Cô nhớ ăn cơm đấy. Cố Nghiễn Châu, anh chờ đó cho tôi. Dì Tê, tôi luôn hoan nghênh dì đến đối phó với tôi. Nghiễn Châu, anh thật sự vì em mà trở mặt thành thù với Tống gia sao? Vì em, anh có thể từ bỏ tất cả. Alo mẹ, có chuyện gì vậy? Con còn mặt mũi hỏi mẹ có chuyện gì sao? Con đánh dì Tê của con phải không? Chuyện này là có nguyên nhân. Mẹ nghe con giải thích, con không biết chừng mực. Tối nay có một buổi tiệc. Người nhà Tống cũng sẽ đến, con nghĩ xem phải làm thế nào đi. Nếu không có cách nào bù đắp cho sai lầm hôm nay của con thì coi như mẹ không có đứa con này. Nghiễn Châu, hay là em đi tìm mẹ của Tống Tâm Nghiên xin lỗi, bảo bà ấy tha thứ cho anh. Không cần. Người phụ nữ của Cố Nghiễn Châu tôi không cần phải xin lỗi ai cả. Tiểu Vãn, dạ tiệc tối nay em đi cùng anh. Anh sẽ cho tất cả mọi người biết. Anh nhất định phải cưới em. Mẹ, mẹ Cố Nghiễn Châu, con còn biết gọi mẹ là mẹ sao? Mấy ngày con không về nhà rồi. Chẳng phải dạo này con bận quá sao? Đúng rồi mẹ, để con giới thiệu với mẹ. Vị này là Khương Tiểu Vãn, bạn gái của con, cũng là vợ tương lai của con. Con chào dì. Chào dì. Dì càng ngày càng trẻ ra đấy. Vẫn là con bé Tâm Nghiên này, biết ăn nói, không hổ là con dâu tương lai của ta. Đây chẳng phải là Khương Tiểu Vãn có thai trước khi kết hôn, đến giờ vẫn không biết có con với ai sao? Sao cô ta lại đi cùng anh Nghiễn Châu cùng đến đây vậy? Xin lỗi dì, cháu không nên nói ra trước mặt mọi người như vậy. Cái gì? Vừa nãy Nghiễn Châu còn nói cô ta là bạn gái của nó. Tâm Nghiên nói là thật sao? Thưa gì? Chuyện này thật ra là có nguyên nhân. Cô chỉ cần trả lời tôi, có con rồi mà còn quyến rũ con trai của tôi. Nghiễn Châu, mẹ quá thất vọng về con rồi. Gia tộc Cố chúng ta lại rơi vào tình cảnh này sao? Lại còn muốn cưới một người tùy tiện như vậy. Mẹ, con là một người trưởng thành rồi. Lẽ nào con ngay cả quyền lựa chọn hạnh phúc của mình cũng không có sao? Chuyện này không có gì để bàn cả. Bất cứ người phụ nữ nào cũng được, trừ người phụ nữ này. Cô ta không xứng bước vào cửa nhà họ Cố. Thưa gì, chuyện này cũng không thể trách anh Nghiễn Châu. Đều tại cái loại đàn bà trơ trẽn này. Chính cô ta quyến rũ anh Nghiễn Châu. Đàn ông mà, ai chẳng mắc sai lầm. Anh Nghiễn Châu chỉ là mắc phải cái sai lầm mà tất cả đàn ông trên đời này đều mắc phải thôi. Vẫn là Tâm Nghiên nhìn thấu đáo mọi chuyện. Thật ra, dì đối với con vẫn rất hài lòng. Dù sao con và Nghiễn Châu cũng có hôn ước. Tống Tâm Nghiên, tôi khuyên cô đừng có ở đó gây chuyện. Sao? Bây giờ đã bắt đầu uy hiếp con bé rồi sao? Vậy sau này còn ra thể thống gì nữa? Đúng đó, anh Nghiễn Châu. Ít nhất thì tôi không có mang thai trước khi cưới. Đủ rồi. Tiểu Vãn, Tiểu Vãn, Nghiễn Châu thật là không có quy củ gì cả. Mẹ, nếu con dám đuổi theo ra ngoài thì đừng nhận mẹ là mẹ nữa. Hoắc tổng, sao anh lại đến đây? Giữa chúng ta không cần phải khách sáo như vậy. Có phải cảm thấy mình chịu ấm ức rồi không? Đúng là có hơi ấm ức. Hơn nữa, đứa bé đó vốn dĩ là con của Cố Nghiễn Châu. Vậy mà bọn họ đến một chút cơ hội giải thích cũng không cho tôi. Đây hẳn là bí mật mà cô luôn dự kín đúng không? Bây giờ lại nói cho tôi biết, không sợ tôi nói ra ngoài sao? Xin lỗi anh, Hoắc tổng. Không biết tại sao, tôi luôn cảm thấy anh cho tôi một cảm giác rất quen thuộc. Không ngờ giám đốc Khương cũng có cảm nhận như vậy. Ban đầu để cô vào Hoắc thị cũng là vì lý do này.
Nhưng Hoắc tổng giúp tôi như vậy, không sợ Tống tiểu thư buồn sao? Cái con bé Tâm Nhiên này tính tình ương bướng quen rồi, để nó chịu khổ một chút cũng là chuyện tốt. Chỉ là giám đốc Khương khiến tôi rất bất ngờ. Bất ngờ? Hoắc tổng, bây giờ ngoài trời lạnh lắm, tôi khuyên ngài tốt nhất nên mặc thêm áo vào đi. Xin lỗi, Tiểu Vãn, em đừng chấp nhặt với mẹ anh. Anh hứa với em, anh nhất định sẽ thuyết phục bà ấy, tin anh đi. Bà ấy là mẹ anh định thuyết phục bà ấy thế nào? Em khuyên anh đừng vì em mà làm bất cứ chuyện gì. Nhà họ Cố, tôi trèo cao không nổi. Hoắc tổng, làm phiền ngài rồi, bây giờ tôi có chút việc riêng cần giải quyết. Ngài có thể tránh mặt một lát được không? Không cần đâu. Hoắc tổng là người nhà cả, mọi người cứ nói chuyện đi. Giám đốc Khương, có chuyện gì cứ gọi tôi bất cứ lúc nào. Khương Tiểu Vãn, nhất định em phải chọc tức tôi như vậy sao? Nhà họ Cố các người có thế lực, một Khương Tiểu Vãn nhỏ bé như tôi sao dám chọc tức ngài chứ? Nghiễn Châu, các người làm gì vậy? Mẹ cũng thấy rồi đấy. Cả đời này con chỉ cưới một mình cô ấy thôi, con cũng không để ý cô ấy là người như thế nào. Con nhất định phải cưới cô ấy. Im miệng, con không để ý, nhà họ Cố chúng ta còn để ý đấy. Nhưng mà mẹ, con vào trong trước đi. Tiệc rượu mà không có chủ nhân, còn ra thể thống gì nữa? Khương tiểu thư, những lời tôi nói trước đó có hơi khó nghe, nhưng sự thật là như vậy. Cô ra điều kiện đi. Như thế nào mới chịu rời khỏi Nghiễn Châu? Dì ơi, cháu không phải vì tiền của Cố Nghiễn Châu mà đến. Bất cứ thứ gì cũng có giá của nó. Không lay động được cô, chỉ là giá chưa đủ thôi. Ra đi, cơ hội chỉ có một lần thôi đấy. Tôi không cần, cho dù cần tiền cũng không đến lượt gì cho tôi. Tốt, Khương Tiểu Vãn, tôi nhớ kỹ cô rồi. Cảm ơn tổng giám đốc Hoắc đến chơi với tôi và Tiểu Hạo. Vừa hay ở công ty cũng chán, cùng em ra ngoài giải khuây cũng tốt. Tiểu Hạo, mẹ, sao mẹ về sớm thế? Không phải mẹ nói sẽ về muộn hơn sao? Chẳng phải mẹ nhớ Tiểu Hạo sao? Mẹ ơi, chú này là ai vậy? Đây là chú Hoắc. Đứa bé này giống tôi hồi nhỏ thật. Trẻ con mà, trông đều giống nhau thôi. Chú ơi, mẹ cháu có ba rồi. Chú đừng có mà tơ tưởng đến mẹ cháu nữa. Tiểu Hạo, đừng nói bậy. Chú Hoắc là ông chủ của mẹ. Hoắc tổng, đừng để bụng nhé. Trẻ con không biết gì mà. Chú ông chủ ơi, chú đừng giận mẹ cháu nhé. Không sao, tôi đi trước đây. Có chuyện gì thì gọi điện cho tôi. Thư ký Vương, giúp tôi làm một xét nghiệm huyết thống. Hoắc tổng, ngài phát hiện ra điều gì sao? Tôi nghi ngờ giám đốc Khương mới là em gái ruột của tôi. Còn nữa, chuyện dây chuyền cũng điều tra đi. Vâng, tổng giám đốc Hoắc, tôi đi xử lý đây. Tiểu Vãn, nếu em là em gái ruột của anh sẽ không để em phải chịu bất cứ uất ức nào nữa. Tiểu Hạo, ba, con trai ngoan. Cái này là mua cho Tiểu Hạo sao? Đương nhiên rồi, không mua cho cục cưng nhà tôi thì mua cho ai? Ba, con yêu ba. Ngoan quá. Cố Nghiễn Châu, không ngờ anh nhanh như vậy đã mua chuộc được con trai tôi rồi. Tôi đây không phải là mua chuộc, mà là thật lòng thật dạ muốn tốt cho Tiểu Hạo. Bây giờ bắt đầu lo lắng cho tôi rồi sao? Tiểu Hạo còn ở đây đấy. Con không thấy gì hết. Tiểu Hạo muốn đi tè rồi. Mọi người cứ nói chuyện đi. Thằng bé này bị dạy hư rồi.
Tiểu Hạo là muốn tốt cho chúng ta. Tôi thật hy vọng cả gia đình ba người chúng ta có thể mãi mãi ở bên nhau. Mẹ. Alo. Mẹ. Cố Nghiễn Châu, con mau cút về đây cho mẹ. Chuyện của Khương Tiểu Vãn mẹ không đồng ý. Mẹ. Đường Đường là Cố thị tổng giám đốc tập đoàn. Đến việc mình cưới ai cũng không thể quyết định sao? Vợ tương lai của con chỉ có thể là Khương Tiểu Vãn. Tôi còn chưa đồng ý gả cho anh đâu đấy. Cố Nghiễn Châu, con muốn chọc tức mẹ sao? Có phải không còn mẹ nữa thì con mới vừa lòng hả dạ? Nếu mẹ đã nghĩ như vậy thì con cũng hết cách. Con nói chuyện với mẹ như vậy sao? Thằng bất hiếu. Cố Nghiễn Châu, xong đời rồi. Vậy thì để em bù đắp cho anh. Cô đúng là không biết xấu hổ. Lúc này còn có mặt mũi đến đây. Mẹ có thể nói chuyện dễ nghe hơn được không? Thái độ của tôi không tốt. Là Khương Tiểu Vãn này. Cô có thể đừng có bám lấy Nghiễn Châu nhà tôi nữa được không? Mẹ. Nếu như mẹ đã nói như vậy, vậy thì người không biết xấu hổ phải là con. Là con chủ động theo đuổi Tiểu Vãn. Con muốn chọc tức mẹ sao? Mẹ. Con đã là người trưởng thành rồi. Mẹ có thể tôn trọng quyết định của con một chút được không? Đừng can thiệp vào hôn nhân của con nữa, được không? Nhưng cái người phụ nữ này, cô ta chở trước khi cưới, đến cha của đứa bé cũng không biết là ai. Người cần mặt, cây cần vỏ. Bây giờ còn muốn mẹ mau chóng rời đi sao? Muốn chọc tức mẹ đến mức nào? Con có gánh nổi trách nhiệm này không? Tiểu Vãn. Mẹ. Xin mẹ đấy, ra ngoài một chút. Chúng con phải bắt đầu làm việc. Con càng ngày càng to gan nhỉ? Mẹ. Nếu như vì mẹ khiến Cố thị chịu tổn thất, mẹ gánh nổi trách nhiệm này không? Hoác tổng, anh có chuyện gì sao? Tôi đến xem nhân viên công ty, tiện thể tìm hiểu tiến độ dự án. Hoác tổng, tài liệu tôi đã chuẩn bị xong rồi, sẽ gửi cho anh ngay. Đừng vội, tôi đến là có chuyện khác muốn hỏi. Chuyện gì? Em còn nhớ mặt dây chuyền trên cổ em không? Nhớ. Chẳng lẽ chuyện của tổng giám đốc Hoắc có liên quan đến mặt dây chuyền? Anh đến sao không nói một tiếng? Em còn muốn dẫn anh đi ăn sáng nữa chứ. Em biết gần đây có một quán ăn sáng đặc biệt ngon. Lớn từng này rồi, còn có người khác đấy. Để ý một chút. Anh là anh trai em, có gì đâu. Tống Tâm Nghiên, sau này không có sự cho phép của tôi không cho phép cô đến Cố thị. Anh xem, có người bắt nạt em. Chuyện này quả thật là em làm không đúng. Đây là ở công ty, không phải ở nhà. Cố tổng đã nói em không được đến rồi, vậy sau này em đừng đến nữa. Dì đã nói rồi, hai nhà chúng ta rất nhanh thôi sẽ đính hôn. Còn cô thì, Khương Tiểu Vãn, để ý thân phận của mình một chút. Đừng làm tiểu tam. Cô mới là tiểu tam đấy. Tâm Nghiên, đừng làm loạn. Dì ơi, dì xem, bọn họ hợp lại bắt nạt con. Cũng không biết Khương Tiểu Vãn bỏ bố mê thuốc lú gì cho bọn họ. Cháu yên tâm, có gì ở đây rồi. Cái nhà Cố này không đổi chủ được đâu. Đồ tiện nhân thủ đoạn. Khương Tiểu Vãn, loại phụ nữ như cô ta, tôi thấy bẩn. Này Tiểu Vãn. Mẹ nói gì vậy? Ba ơi. Đây là con của con. Nếu không thì sao? Mẹ nghĩ sao? Anh nói bậy. Rõ ràng là con hoang của Khương Tiểu Vãn. Con hoang? Cô nói con trai ruột của Cố Nghiễn Châu là con hoang. Khương Tiểu Vãn, cô còn biết xấu hổ không vậy? Để leo lên cành cao, cái gì cũng nói được. Tôi nói sự thật. Nếu như mọi người không tin, có thể đưa Tiểu Hạo đi làm giám định quan hệ huyết thống. Nếu như Tiểu Hạo không phải, tôi sẽ mang theo nó vĩnh viễn không bước chân vào Giang Thành. Không cần đâu. Thư ký, đây là báo cáo giám định quan hệ huyết thống. Đều là giả. Dì ơi, bọn họ đều nói bậy bạ, lừa gì đấy? Tống Tâm Nghiên, cô biết mình đang làm gì không? Giám định quan hệ cha con lúc nào làm lại cũng được, nhưng nhà họ Cố ngưỡng cửa quá cao, tôi không vào đâu.
Đợi đã. Tiểu Vãn, có thể cho tôi nhìn cháu trai thêm lần nữa không? Cháu trai? Bà lấy đâu ra cháu trai? Tiểu Vãn. Mẹ, con đã nói với mẹ bao nhiêu lần rồi, ăn nói đừng quá đáng như vậy. Bây giờ thì tốt rồi, mẹ hài lòng chưa? Con mau lên, mau đi đưa con dâu mẹ về. Dì ơi, bọn họ đều gạt dì đấy. Dì phải tin con, Tâm Nghiên. Đừng có làm trò cười ở đây nữa. Tại sao chứ? Tại sao mọi người đều thiên vị Khương Tiểu Vãn, đối với tôi thì bất công như vậy? Cậu là anh trai của cô ấy, cậu quản lý cô ấy cho tốt vào. Tâm Nghiên, đi thôi. Tiểu Vãn, đợi anh với. Xin Cố tổng, sau này đừng đến làm phiền. Cuộc sống của tôi biến mất khỏi thế giới của tôi đi. Cảm ơn. Mẹ, Tiểu Hạo có phải là không có ba rồi không? Tiểu Hạo phải ngoan. Đây là chuyện của người lớn. Mẹ sẽ xử lý ổn thỏa. Nhưng con muốn có ba. Mẹ. Mẹ ơi, mẹ làm sao vậy? Alo, sao lại gọi cho tôi thế này? Ba, là con là Tiểu Hạo. Mẹ sai rồi. Ba mau đến đi. Tiểu Hạo, ba đến ngay đây. Con chăm sóc mẹ cẩn thận nhé. Tiểu Vãn. Tiểu Hạo, đừng lo lắng. Ba đến rồi đây. Cố Nghiễn Châu. Là anh sao? Yên tâm đi, có anh ở đây rồi. Không sao đâu. Sức khỏe bệnh nhân không tốt, không thể uống nhiều rượu như vậy. Anh là chồng mà, có thể để ý một chút không? Vâng, là tôi không làm tốt. Đa tạ bác sĩ. Tiểu Vãn, mau khỏe lại nhé. Anh và Tiểu Hạo đều đang đợi em. Ba phải thể hiện thật tốt đấy. Con không muốn mất ba, trở thành một đứa trẻ không ai cần. Nghiễn Châu, con dâu ta thế nào rồi? Con bé không sao chứ? Cháu trai, mau đến chỗ bà nội nào. Nghiễn Châu, mau cho ta ôm cháu trai. Mẹ. Nhỏ tiếng thôi. Tiểu Vãn cần nghỉ ngơi. Nghiễn Châu, con cũng đừng trách mẹ. Trước đây mẹ không biết, sau này mẹ sẽ bù đắp gấp bội, bảo vệ tốt con dâu, không để cô ấy chịu nửa phần uất ức. Làm gì? Gào cái gì? Chỉ được cái mồm to. Chuyện này sao? Có ẩn tình. Tôi về rồi nói, cúp máy đây. Mẹ, là điện thoại của ba con phải không? Là người nhà Tống tìm tới cửa rồi. Chuyện này không dễ giải quyết. Dù sao còn có cả nhà Hoắc. Ba con là thương nhân, sợ rằng phải chọn cô Tống gia kia rồi. Mẹ yên tâm đi, chuyện này cứ giao cho con xử lý. Nhà chúng ta không thể tan rã được. Con trai, nếu không chúng ta cứ từ từ. Các người đi đi. Tôi không muốn làm phiền các người nữa. Tiểu Vãn, trước đây là gì không đúng. Sau này, dù cho dì rời khỏi nhà Cố, dì với Nghiễn Châu cũng sẽ đứng về phía con. Nhà họ Cố chúng ta chỉ nhận con dâu là con thôi. Bà nội, cháu đích tôn, mau cho bà nội ôm một cái. Đồ khốn, con có để nhà họ Cố vào mắt không? Chuyện hôn ước này sao có thể tùy tiện thay đổi? Ba, chuyện là thế này. Nói cái gì? Chỉ vì cái người chữa trước khi cưới kia. Đứa bé này, thật ra nó là đừng có nói với tôi về chuyện con cái. Tóm lại, con phải đem chuyện của Tâm Nghiên và chuyện hôn sự của con sắp xếp ổn thỏa đi. Chuyện này liên quan đến nhà Cố, nhà Tống, còn có cả nhà Hoắc.
Cố thúc thúc, bác đừng giận. Chuyện này không cần gấp. Lão Cố, tình cảm của hai nhà chúng ta bao nhiêu năm nay vẫn còn mà. Tâm Nghiên, nó là con gái của tôi, cũng là nhân vật có thực quyền của nhà họ Hoắc. Sau này, Giang Thành chỉ có nhà Cố và nhà Hoắc chúng ta thôi. Đương nhiên rồi. Tôi không đồng ý. Nhà họ Cố muốn cái gì, tự nhiên sẽ tự mình giành lấy, chứ không phải dùng cái gọi là trao đổi. Huống chi, tôi không thích Tống Tâm Nghiên. Chuyện này không đến lượt cậu quyết định. Tôi mới là người quyết định. Nếu không thì cậu cứ cút khỏi nhà họ Cố cho tôi. Thứ mà ông có thể uy hiếp tôi chẳng qua cũng chỉ là cái sản nghiệp của nhà họ Cố này mà thôi. Ông cảm thấy tôi để ý sao? Hay là như vậy đi, bây giờ tôi sẽ cùng nhà họ Cố cắt đứt quan hệ. Ông thấy thế nào? Vừa lòng chưa? Cố Nghiễn Châu, cậu tức mất mạng tôi rồi. Anh Nghiễn Châu, anh đừng nói nữa, chọc giận Cố thúc thúc rồi. Cái trách nhiệm này gánh nổi không? Cố Khánh, anh muốn đuổi ai đi vậy? Lưu Mai, bà đang làm cái gì vậy? Đều là người một nhà cả, có gì từ từ nói. Xem ra lão Cố, anh ở nhà chẳng có chút địa vị nào cả. Đã như vậy rồi, các người quyết định xong rồi, chúng ta nói chuyện sau. Tôi và Tâm Nghiên đây, đi trước đây. Đứng lại. Bà, miệng thì cứ lão Cố. Người không biết còn tưởng rằng Tống gia các người bây giờ đã trở thành thế gia hàng đầu rồi đấy. Hôm nay tôi sẽ cho các người thấy, vị này là con dâu tương lai của Cố gia tôi. Bà chờ đó. Cố gia các người sớm muộn gì cũng sẽ hối hận với quyết định ngày hôm nay. Đi thong thả, không tiến. Lưu Mai, hôm nay cô nhất định phải cho tôi một lời giải thích hợp lý. Tiểu Hạo, gọi ông đi con. Ông ơi, đây là cháu trai của tôi, nếu không thì sao? Đây là con của Nghiễn Châu và Tiểu Vãn. Cháu chào chú, tôi có cháu trai rồi. Cho nên ba, con mới nói là con muốn hủy bỏ hôn ước với Tống gia. Không được, chuyện này chúng ta phải thương lượng đã. Cố Khánh, có phải là anh muốn để tất cả chúng tôi rời xa anh mới chịu đúng không? Thím ơi, con xin phép đi trước. Chuyện nhà của các người tôi không tham gia đâu. Tiểu Vãn, Cố Khánh, nếu như anh không đồng ý, chúng ta ly hôn ngay bây giờ. Ba, con cũng quyết định tuyệt giao quan hệ cha con với ba. Thím ơi, mọi người về trước đi. Con và Tiểu Hạo muốn nghỉ ngơi rồi. Tiểu Vãn, con xem ta và Nghiễn Châu giờ đều không có nhà để về rồi. Con thật sự nhẫn tâm đuổi chúng ta đi sao? Đúng vậy, anh và mẹ anh đã cùng ba anh hoàn toàn đoạn tuyệt quan hệ rồi. Nếu như em không kêu mang chúng ta, sợ rằng chúng ta chỉ có thể lang thang ngoài đường thôi. Đường đường là tổng giám đốc Cố thị mà lại phải ngủ ngoài đường sao? Tiểu Vãn, con xem dì tuổi cũng cao rồi, dì không thích ở khách sạn. Con xem, căn phòng này đang bỏ trống, có thể cho dì ở tạm vài ngày được không? Vậy thì mọi người cứ ở lại đi. Nhưng mà thời gian không được quá lâu đâu. Được. Mẹ, vẫn là mẹ có cách. Đương nhiên, Tiểu Vãn mới là con dâu mà mẹ đã chọn. Anh ơi, sao anh không giúp em vậy? Miệng thì luôn nói tìm em bao nhiêu năm nay, nhưng tại sao anh lại không nghĩ cho em một chút nào vậy? Tâm Nghiên, anh là anh trai em, không sai, nhưng em cũng không thể muốn làm gì thì làm như vậy chứ. Cố Nghiễn Châu đã nói rất rõ ràng rồi, anh ta không thích em. Hơn nữa, giám đốc Khương đã có con của Cố Nghiễn Châu rồi. Anh đừng nhắc Khương Tiểu Vãn với em. Tâm Nghiên, em muốn loại đàn ông như thế nào, anh trai đều có thể giúp em tìm được. Em chỉ muốn Cố Nghiễn Châu, những người khác đều không được. Anh ơi, nếu anh không giúp em, vậy em sẽ dùng cách của riêng mình để giải quyết. Đại tiểu thư Tống, gọi tôi đến đây có chuyện gì vậy? Khương Tiểu Vãn đã đẩy anh vào tù. Mối thù này có muốn báo không? Khương Tiểu Vãn đó hại tôi thê thảm như vậy,
tôi nhất định sẽ không tha cho cô ta. Nhưng có Cố Nghiễn Châu bảo vệ cô ta, tôi cũng không dám. Ở đây có 5 triệu đô la Mỹ, đủ để anh ra nước ngoài sinh sống. Điều kiện của tôi là muốn anh lấy mạng Khương Tiểu Vãn, làm nhục Khương Tiểu Vãn, khiến cô ta không còn tư cách dây dưa với Cố Nghiễn Châu nữa. Đại tiểu thư Tống thật hào phóng. Yên tâm, tôi nhất định sẽ khiến Khương Tiểu Vãn sống không nổi ở Giang Thành. Ai làm đây? Thịnh soạn quá vậy. Tiểu Vãn, mau nếm thử tay nghề của dì đi. Dì đã rất nhiều năm không nấu cơm rồi. Nếu không ngon, cháu đừng miễn cưỡng nhé. Dì ơi, như vậy phiền dì quá. Có gì mà phiền? Cháu có thể kêu mang mẹ con dì. Như vậy mới là phiền cháu đó. Nghiễn Châu, mau múc cháo cho Tiểu Vãn đi. Được. Tiểu Vãn, nếm thử xem, mùi vị thế nào? Tiểu Vãn, dì thấy cháu đi làm cũng vất vả. Hay là sau này để dì đón Tiểu Hạo nhé. Cháu cũng có thể yên tâm làm việc. Dì ơi, Tiểu Hạo vẫn là để cháu đón đi. Tiểu Vãn, có phải là không yên tâm gì không? Tiểu Hạo này dù sao cũng là cháu trai của dì, cháu cứ yên tâm đi. Vậy thì được. Vậy thì làm phiền gì rồi? Tiểu Hạo, bà là... Tôi là bà ngoại của Tiểu Hạo, cũng là mẹ của Tiểu Vãn. Hôm nay đến thăm cháu ngoại. Ra là thông gia sao? Tôi đã xin phép cho Tiểu Hạo nghỉ ở trường mẫu giáo rồi. Còn nữa, tôi đã gọi điện cho Tiểu Vãn rồi. Hôm nay tôi muốn đưa Tiểu Hạo ra ngoài chơi cho đã. Ra là vậy. Vậy thì làm phiền bà rồi. Người xấu, lâu rồi không gặp. Đứa bé không nhận ra bà nữa rồi. Lại đây, chúng ta đi chơi nhé. Xem ra Tiểu Vãn vẫn không yên tâm về tôi. Alo, Khương tiểu thư, hôm nay Tiểu Hạo không đến lớp là do không khỏe trong người, hay là có nguyên nhân nào khác? Cái gì? Sao vậy Tiểu Vãn? Có chuyện gì xảy ra vậy? Cố Nghiễn Châu, Tiểu Hạo hôm nay không đi học. Anh mau hỏi mẹ anh xem là như thế nào. Được. Alo, Khương Tiểu Vãn, nếu không muốn con trai cô xảy ra chuyện thì một mình đến đây, nếu không thì cứ chờ nhặt xác đi. Cố Nghiễn Châu, là Vương tổng, hắn bắt cóc Tiểu Hạo rồi. Cái gì? Tôi phải đi cứu nó. Này Tiểu Vãn, cô chờ đã. Chuyện này có điều kỳ lạ. Chúng ta bàn bạc trước đã. Đó là con trai tôi có thể không gấp sao? Vương tổng nói bảo tôi một mình đến. Cố Nghiễn Châu, anh đừng theo tôi. Tiền có phải nên đưa cho tôi rồi không? Đồ tiện nhân, còn dám đòi tiền ông đây. Mày có biết ông đây mấy ngày nay sống thế nào không? Tiểu Hạo, anh thả nó ra. Có điều kiện gì tôi đều đáp ứng anh, giám đốc Khương. Cô hại tôi thảm quá rồi. Đừng động tay. Anh muốn gì? Anh có gì cứ nhắm vào tôi. Tôi động vào nó thì sao nào? Bây giờ quyền chủ động nằm trong tay tôi. Nhưng mà giám đốc Khương, tôi ngược lại rất tò mò. Vóc dáng của cô rốt cuộc là như thế nào? Hay là cô cho tôi chiêm ngưỡng chút đi. Anh vô sỉ, mau cởi quần áo ra. Mau lên. Anh buông Tiểu Hạo ra. Tôi làm theo lời anh nói. Anh buông nó ra đi. Cô không phải rất cứng rắn sao? Bây giờ chẳng phải vẫn như cún con sao? Tôi nói gì cô làm đó. Như vậy là được rồi chứ gì, Vương tổng. Anh còn muốn gì nữa? Tiền bạc, địa vị, chỉ cần tôi có thể cho anh, tôi đều cho anh hết. Chỉ cần anh tha cho mẹ con tôi. Cô tống tôi vào đó, chuyện này tính thế nào? Cô có biết mấy năm nay tôi ở trong đó sống thế nào không? Đều là do cô hại tôi. Xin lỗi Vương tổng, chuyện trước đây đều là do tôi sai. Mong ngài đại nhân đại lượng tha cho chúng tôi. Tha cho cô không phải là không thể, nhưng bây giờ cô hầu hạ tôi cho tốt, tôi sẽ đáp ứng cô. Vương tổng, có thể đổi điều kiện khác được không? Không thể. Đúng rồi, cô không còn nhiều thời gian đâu. Chỉ cần tôi làm theo lời anh nói, anh sẽ thả mẹ con tôi ra, đúng không? Tiểu Vãn, Cố Nghiễn Châu, chỉ cần anh dám động vào một sợi tóc của cô ấy, tôi thề nhất định sẽ khiến anh phải hối hận.
vì đã đến thế giới này. Khương Tiểu Vãn, cô không giữ chữ tín. Nhưng không sao. Chỉ cần cô mất mạng, tất cả sẽ kết thúc. Không, chẳng phải anh muốn tiền sao? Thế này đi, đừng nói là 30 triệu, 300 triệu tôi cũng cho anh. Chỉ cần anh thả cô ấy ra lúc anh đưa tôi vào tù. Chẳng phải rất hả hê sao? Bây giờ đưa tiền cho tôi, anh thật sự coi tôi là cuốn sao? Gọi đến thì đến, đuổi đi thì đi sao? Nhưng bây giờ đã có người trả tiền cho tôi rồi. Đừng kích động. Thế này đi, dù người đó trả cho anh bao nhiêu, tôi trả gấp đôi. Không, tôi trả anh gấp 10. Chỉ cần anh thả cô ấy ra, tôi cái gì cũng cho anh. Tống Tâm Nghiên vì chuyện này đã bỏ ra rất nhiều vốn liếng. Cố Nghiễn Châu, anh chưa chắc đã trả nổi đâu. Là Tống Tâm Nghiên làm. Tiểu Vãn, con khốn, tôi lấy mạng cô. Cố Nghiễn Châu, người đâu? Nghiễn Châu, thả tôi ra. Thả tôi ra. Nghiễn Châu, anh sẽ không sao đâu. Tiểu Vãn, Tiểu Vãn, em không sao chứ? Em không sao. Anh có thấy khó chịu ở đâu không? Đau. Sau này anh đừng ngốc nghếch như vậy nữa. Nếu anh xảy ra chuyện gì, em và Tiểu Hạo phải làm sao? Anh thật không ngờ em đối với anh đã quan trọng đến vậy rồi. Anh nghỉ ngơi đi. Em nhất định sẽ khiến những kẻ làm hại chúng ta phải trả giá. Có cần anh giúp em không? Không cần. Nhẫn nhịn lâu như vậy, món nợ này tôi phải đích thân tính sổ với bọn họ. Tâm Nghiên, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Em cứ đi qua đi lại, cứ như thế khiến anh chóng cả mặt. Anh, không có gì. Cái đó, nếu hôm nay anh không có việc gì, có thể ở bên em nhiều hơn được không? Tống Tâm Nghiên, có phải em lại gây chuyện gì rồi không? Tống Tâm Nghiên, có phải cô đã bảo lãnh ông Vương ra khỏi tù, bắt cóc Tiểu Hạo không? Cô nói gì? Cô đừng ngậm máu phun người, ngậm máu phun người. Cô mở to mắt của cô ra mà xem, người bảo lãnh phía trên có phải là cô không? Chứng nhận bảo lãnh gì chứ? Chắc chắn là chị làm giả để vu khống tôi đúng không? Khương Tiểu Vãn, cô chính là người đàn bà quỷ quyệt. Tâm Nghiên, chuyện này có phải do cô làm không? Anh, sao ngay cả anh cũng không tin em? Tống Tâm Nghiên, Cố Nghiễn Châu bây giờ đã nhập viện rồi. Đều là chuyện tốt mà Vương tổng làm. Cô nói gì? Anh Nghiễn Châu sao lại đến đó? Nhất định là do cô, đúng không? Nói như vậy, cô thừa nhận rồi. Khương Tiểu Vãn, anh Nghiễn Châu, nếu như xảy ra chuyện gì, tôi nhất định sẽ không tha cho cô. Giám đốc Khương, chuyện này là do Tâm Nghiên làm sao? Phải. Hôm qua Vương tổng chính miệng thừa nhận. Tôi tin lời giám đốc Khương. Xin lỗi, Hoắc tổng, lại làm phiền anh rồi. Nhưng tôi hy vọng Hoắc tổng đừng nhúng tay vào chuyện này. Nếu như thật sự là Tống Tâm Nghiên làm, tôi nhất định sẽ khiến cô ta phải trả giá. Xem ra Hoắc tổng còn có việc bận. Vậy tôi xin phép đi trước. Đợi đã. Giám đốc Khương, cô không quan tâm. Cái này là cái gì sao? Hoắc tổng cứ bận việc đi. Giám đốc Khương, lâu rồi không gặp. Anh là anh trai của Tống Tâm Nghiên, Tống Tự Xuyên. Rất vui được gặp, vẫn luôn không có cơ hội gặp mặt. Không ngờ, lại gặp ở đây. Anh cứ nói chuyện với Hoắc tổng đi, tôi đi trước đây. Đợi một chút, chuyện này có liên quan đến cô, có thể ở lại nói chuyện một lát không? Hoắc tổng, là về chuyện của Tống Tâm Nghiên. Vậy tôi xin đi thẳng vào vấn đề. Chủ mưu bắt cóc Tiểu Hạo và đâm bị thương Cố Nghiễn Châu, rất có thể chính là Tâm Nghiên. Chuyện này tôi đã biết. Cũng may Tiểu Vãn không bị thương. Vậy nên Tống đại thiếu gia định xử lý chuyện này như thế nào? Giám đốc Khương quả nhiên là người nói chuyện nhanh nhẹn. Vậy tôi xin nói thẳng,
Dù sao cũng là em gái của tôi. Ở đây, tôi thay mặt nó xin lỗi cô. Sau đó, cô có yêu cầu gì cứ nói. Chỉ cần trong phạm vi năng lực của Tống gia chúng tôi đều đáp ứng cô. Ngoài ra, tôi đảm bảo Tống Tâm Nghiên sau này tuyệt đối sẽ không làm ảnh hưởng đến cuộc sống của cô. Hoắc tổng, Tâm Nghiên rất ỷ lại vào anh. Anh xem, có thể xin giúp cô ấy với giám đốc Khương không? Tống Tâm Nghiên tuy là em gái tôi, nhưng chuyện này tôi ủng hộ giám đốc Khương đều tại cái đồ tiện nhân như cô hủy hoại tất cả của tôi. Tâm Nghiên, đủ rồi. Còn như vậy nữa, đừng trách tôi không khách khí. Tống Tự Xuyên, anh chưa bao giờ coi tôi là người nhà họ Tống. Em đang nói linh tinh gì vậy? Tống Tâm Nghiên, nhà họ Tống không coi cô là con gái thì cô có cổ phần của nhà họ Tống sao? Được, chờ đó, tôi sẽ không tha cho các người đâu. Giám đốc Khương, cô không sao chứ? Chuyện này tôi nhất định sẽ cho cô một lời giải thích. Xin lỗi nhé, Hoắc tổng, tôi đi trước đây. Tống Tâm Nghiên là em gái của anh, tôi không có tư cách nói gì. Giám đốc Khương, cô hiểu lầm tôi rồi. Thật ra Tống Tâm Nghiên không phải là em gái tôi. Lời này của Hoắc tổng là có ý gì? Tiểu Vãn, em mới là em gái của anh. Xin lỗi em, để em phải chịu ấm ức rồi. Anh là anh trai của em. Em gái, anh trai cuối cùng cũng tìm được em rồi. Đúng rồi, cái mặt dây chuyền kia tại sao lại ở trong tay Tống Tâm Nghiên? Là cô ta vô tình có được. Vậy chuyện của Tống Tâm Nghiên em định xử lý thế nào? Tôi nhất định sẽ khiến cô ta phải trả giá, mặc kệ cô ta có phải là đại tiểu thư nhà họ Tống hay không. Nằm yên đi, đừng ngồi dậy. Cô ra ngoài trước đi, tôi có chuyện muốn nói với Nghiễn Châu. Ba, ở đây không có người ngoài. Ba có gì muốn nói thì cứ nói ở đây đi. Một đứa con gái đến liêm sỉ cũng không cần, ngay cả lễ độ cơ bản nhất cũng không có. Ba, nếu như ba đến đây chỉ là vì sỉ nhục vợ con, vậy thì ba cứ ra ngoài đi. Cố Nghiễn Châu, đây là thái độ con nói chuyện với ba hả? Hôm nay ba đến là để cùng dì Tần bàn bạc với con về hôn sự của con và Tâm Nghiên đấy. Nghe thấy rồi chứ? Giám đốc Khương, có phải cô nên nhường chỗ rồi không? Người nên nhường chỗ là các người. Hôn nhân của tôi do tôi tự làm chủ, không cho phép người khác nhúng tay vào. Cho nên bây giờ, mời các người lập tức ra ngoài ngay. Đồ khốn, mày muốn chọc tức tao hả? Đừng đụng vào tôi. Cố Nghiễn Châu, hôm nay cái hôn sự này con có muốn hay không cũng phải nghe lời ta. Mày không có quyền lựa chọn. Ba, vậy bây giờ con sẽ gọi thư ký đến. Bắt đầu từ bây giờ, con chính thức từ chức chức vụ tổng giám đốc tập đoàn Cố Thị. Từ nay về sau, tập đoàn Cố Thị và nhà họ Cố không còn bất cứ quan hệ gì nữa. Mày, Cố Nghiễn Châu, chỉ vì một con nhỏ không có chút bối cảnh gì, có đáng không? Tâm Nghiên nhà chúng ta không chỉ có nhà họ Tống bảo vệ, còn có tập đoàn Hoắc Thị chống lưng. Con nghĩ cho kỹ đi, cơ hội này chỉ có một lần thôi đấy. Cái loại phụ nữ này có gì tốt? Cố Thị mới là quan trọng nhất. Lẽ nào nói con muốn để Cố Thị trong tay con cứ mãi chỉ chạy không tiến lên sao? Cố Thị tương lai, ba không thấy nực cười sao? Chẳng lẽ ban đầu ông nội vất vả gây dựng Cố Thị tập đoàn dùng chính là thủ đoạn này sao? Cố Nghiễn Châu, hôm nay con mà không đồng ý thì ba mất mạng cũng không nhắm mắt. Ba bây giờ đã là ung thư giai đoạn cuối rồi. Coi như tôi xin các người. Giang tiểu thư, coi như tôi xin các cô. Tại sao từ trước đến giờ không ai nói cho tôi biết? Vốn dĩ là muốn đợi sau khi hai con kết hôn mới nói cho con biết. Nhưng mà gần đây thân thể của ba luôn không chống đỡ nổi nữa rồi. Bác sĩ nói nhiều nhất cũng chỉ còn 3 tháng nữa thôi. Ba chưa từng cầu xin con điều gì. Hôm nay
Coi như ba sinh con đó. Ba, sao bây giờ ba mới nói cho con biết? Gà rừng vẫn là gà rừng. Con người ấy mà, phải nhận rõ vị trí của mình. Con không đồng ý. Tống Tự Xuyên, có phải con bị điên rồi không? Nói năng điên khùng gì vậy? Con mau về đi. Mẹ, con đã nói rồi, con không đồng ý. Mẹ có biết vết thương của Nghiễn Châu từ đâu mà ra không? Đều là do bảo bối con gái của mẹ sai người làm đó. Còn nữa, bắt cóc con trai của Khương tiểu thư cũng là con gái của mẹ. Mẹ vẫn chưa rõ sao? Nhưng mà liên hôn với Cố gia đối với Tống gia chúng ta có rất nhiều lợi ích đó. Đây chính là song thắng đó. Con đừng làm loạn nữa, mẹ biết chừng mực mà. Lão Cố, chuyện hôn sự này còn định hay không đây? Định. Bây giờ định luôn đi. Được, vậy bây giờ tôi sẽ về nhà chuẩn bị đây. Được. Giang tiểu thư, chuyện này cô đừng trách tôi. Tôi làm vậy cũng là vì Cố thị. Thân thể tôi bây giờ càng ngày càng tệ rồi. Ba thật sự không hiểu sao? Cố thị đối với con mà nói thật sự không đáng một xu. Hơn nữa Cố Nghiễn Châu con khi nào thì lại phải dựa vào một người phụ nữ mới có thể đứng vững chân chứ? Cố Nghiễn Châu, con làm cái gì vậy? Ba vĩnh viễn cũng không biết thứ con muốn là gì đâu. Cố Nghiễn Châu, em thấy anh nên nghe lời chú đi. Dù sao thì như vậy cũng có lợi cho sự phát triển của Cố thị. Tiểu Vãn, anh đã bỏ lỡ em 8 năm rồi. Lần này dù thế nào đi nữa, anh tuyệt đối sẽ không buông tay em ra đâu. Dù cho ông ta là ba tôi cũng tuyệt đối không đồng ý. Cố Nghiễn Châu, cái đồ bất hiếu nhà cậu. Anh nói ai là đồ bất hiếu hả? Lưu thị chúng tôi rời khỏi Cố thị các người chẳng lẽ không thể sống được nữa sao? Cái này là của Lưu thị, 80% cổ phần. Con trai, mẹ ủng hộ con. Cố Khánh, tôi thấy ông đúng là càng ngày càng không biết xấu hổ. Ung thư giai đoạn cuối gì chứ? Sao ông không nói luôn là ngày mai ông mất mạng luôn đi cho rồi? Tuần trước bác sĩ gia đình còn khám tổng quát cho ông rồi đấy. Tưởng tôi không biết chắc. Tiểu Vãn, cháu yên tâm, chỉ cần có bác ở đây sẽ không ai đuổi cháu đi đâu. Cháu chính là người nhà của chúng ta. Tôi, chẳng phải tôi cũng là vì Cố thị sao? Đừng có nhắc đến Cố thị với tôi. Cố thị có ngày hôm nay đều là do con trai tôi gây dựng nên, chẳng liên quan gì đến ông cả. Nếu ông còn làm ầm nữa, tôi với Nghiễn Châu sẽ đuổi ông ra khỏi nhà. Dì ơi, cảm ơn dì. Nhưng chuyện này hay là để sau hãng nói đi. Tiểu Vãn, cháu yên tâm, bác và Nghiễn Châu sẽ không để cháu phải chịu uất ức đâu. Ông nói xem, Tề Lâm, cái đồ khốn kia đã hứa với ông những điều kiện gì? Không có gì cả. Ông nói thật cho tôi nghe xem, thì là hứa cho tôi cổ phần của Tống gia. Tiểu gia, như vậy được chưa? Tống tiểu thư quả nhiên hào phóng, nhưng có Hoắc thị chống lưng. Cái Tống gia nhỏ bé này không để vào mắt cũng là chuyện bình thường. Nhưng tiểu gia, chuyện đã hứa với tôi, đừng làm tôi thất vọng đấy. Yên tâm đi, Tống tiểu thư, chuyện của Khương Tiểu Vãn tôi sẽ xử lý ổn thỏa. Hợp tác vui vẻ. Hợp tác vui vẻ. Tiểu Vãn, ký đi, anh cũng không có gì đáng giá cả. Trước kia không cẩn thận đã làm lạc mất em, khiến em phải chịu không ít uất ức. Anh ơi, đều là người một nhà cả, những thứ này đều không quan trọng. Người nhà mới là quan trọng nhất mà. Tiểu Vãn, cho anh một cơ hội chuộc tội đi. Nếu không thì lòng anh sẽ áy náy lắm. Đúng rồi, chuyện của Tống Tâm Nghiên anh đừng vạch trần vội. Em muốn để cô ta dần dần tuyệt vọng. Tiểu Vãn, em quá lương thiện. Anh còn lo em không ra tay được ấy chứ? Em đây chính là em gái của Hoắc Thành Trạch đó. Anh ơi, cái thỏa thuận chuyển nhượng mà anh bảo em ký đại khái đáng giá bao nhiêu tiền vậy? Chắc là vài tỷ đấy. Chắc là có chừng đó. Nhiều như vậy? Em gái ngốc nghếch của anh, chút tiền này mà nhiều sao? Chúng ta là nhà họ Hoắc đó. Hoắc tổng,
Cửu gia đến rồi, nói là có dự án muốn bàn với ngài. Cho anh ta vào đi. Vậy anh ơi, em đi trước đây. Được. The film was translated and narrated by M Media. Hoắc tổng, có hứng thú thâu tóm Cố thị không? Thâu tóm thế nào? Chỉ cần ba nhà chúng ta hợp tác, một Cố thị, chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Ba nhà. Còn có Tống gia. Mẹ đừng đi nữa. Tâm Nghiên muốn về, tự nhiên sẽ về thôi. Không sốt ruột sao được. Nó là con gái của mẹ. Tống gia chúng ta có thể trở thành gia tộc nhất lưu ở Giang Thành là nhờ vào nó đó. Alo. Gì? Rốt cuộc là ai đang bán tháo cổ phần của Tống gia? Người mua là Cố Nghiễn Châu. Tôi đi ngay đây. Mẹ, con ra ngoài một lát. Nghiễn Châu, có thể dừng lại việc thu mua cổ phần của Tống gia không? Tự Xuyên, anh nên hiểu rõ, đắc tội tôi sẽ có kết cục gì. Nhưng nể tình quan hệ của chúng ta, tôi sẽ không cho ai số cổ phiếu này đâu. Cảm ơn, Nghiễn Châu. Tôi phát hiện ra một chuyện thú vị. Ngoài tôi ra, còn có một người nữa đang điên cuồng thu mua cổ phần của Tống gia. Tin rằng không bao lâu nữa sẽ trở thành cổ đông lớn nhất của Tống gia. Rốt cuộc là ai đang nhắm vào Tống gia? Chuyện gì? Nói. Cố tổng, không xong rồi, cổ phiếu của Cố thị đang bị bán tháo điên cuồng. Cái gì? Ai làm? Bây giờ vẫn chưa xác định, nhưng bây giờ tất cả mọi người đều hoang mang. Cửu gia. Chẳng lẽ anh ta điên rồi? Anh ta nuốt trôi nhiều như vậy sao? Chỉ có thể là anh ta thôi. Anh ta điên rồi. Đúng là điên rồi. Phải làm sao đây? Anh Nghiễn Châu, bây giờ chỉ có em mới giúp được anh. Tống Tâm Nghiên, rốt cuộc cô đã làm gì? Cổ phần của Tống gia đều là do cô giở cho quỷ. Đúng là tôi. Bây giờ cổ phiếu của Cố thị cũng bị ảnh hưởng rồi đúng không? Anh Nghiễn Châu, bây giờ em đi cầu xin anh trai em, cổ phiếu của Cố thị vẫn có thể giữ được. Tống Tâm Nghiên, cô đúng là điên rồi. Đúng vậy, tôi điên rồi. Cùng lắm thì đồng quy vu tận, xem ai thiệt hại lớn hơn. Cố Nghiễn Châu, bây giờ là lúc anh lựa chọn rồi. Chọn em hay là Khương Tiểu Vãn? Khương Tiểu Vãn? Tại sao? Lẽ nào anh muốn vì người đàn bà đó khiến Cố thị tổn thất nặng nề sao? Tổn thất nặng nề? Cố thị có thể có tổn thất gì? Sau lưng tôi còn có Tống thị. Hoắc gia, cô lấy gì so với tôi? Đến nước này rồi, cô còn muốn tiếp tục giả vờ. Giả thì mãi mãi là giả, vĩnh viễn không thể thành thật được. Khương Tiểu Vãn, cô đừng tưởng rằng tôi chỉ có chút thủ đoạn đó thôi đấy. Tôi nói cho cô biết, Cửu gia cũng là người của tôi. Bây giờ ba ông lớn của Giang Thành đều là người của tôi. Phải không? Hay là cô gọi điện thoại xác nhận lại xem sao? Tiểu Vãn, rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra vậy? Cửu gia, Tống Tâm Nghiên, đồ tiện nhân. Cô liên hợp Tống gia, Hoắc gia gài bẫy tôi. Cô chờ đó cho tôi. Sao lại thế này? Khương Tiểu Vãn, nhất định là cô. Có phải cô giở trò quỷ không? Cô đoán xem có phải là tôi không? Này Tâm Nghiên. Tiểu Vãn, có phải cô có chuyện gì giấu tôi không? Đúng vậy, nhưng mà không thể nói cho người khác biết. Bây giờ tôi là phú bà trăm tỷ đó. Được, vậy thì phú bà trăm tỷ thân mến, không biết buổi tối có cần Đường Đường là tổng giám đốc Cố thị đến hầu hạ cô ngủ không? Nói gì vậy chứ? Cho dù em là phú bà trăm tỷ,
em cũng là vợ của anh, tiện nhân. Tôi vậy mà lại tin lời nói dối của cô. Bây giờ phải thu dọn thế nào đây? Kiểu ra, xin ngài tin tôi không cố ý hãm hại ngài. Tôi cũng không biết tại sao lại biến thành như vậy. Đến giờ còn cãi. Nếu không phải nể tình, cô là em gái của Hoắc Thành Trạch. Cô có tư cách gì nói chuyện với tôi? Là Khương Tiểu Vãn. Con nhỏ đó, chính là con nhỏ đó quyến rũ anh trai tôi. Kiểu ra, xin ngài thả tôi về đi. Tôi nhất định sẽ xử lý tốt chuyện này. Muốn tôi thả cô về cũng được. Nhưng cô cũng phải trả giá một chút gì đó chứ. Cố Nghiễn Châu, bây giờ vẫn chưa tìm được Tâm Nghiên, có thể giúp tôi tìm kiếm không? Cậu là bạn của tôi nhất định sẽ giúp cậu. Nhưng tôi phải nhắc nhở cậu. Tống Tâm Nghiên, cô ta đã phát điên rồi. Cô ta và Cửu Gia ở cùng nhau. Cái gì? Sao cô ta có thể tự xuyên? Cậu tỉnh táo lại đi được không? Dù sao thì cô ta cũng không phải là em gái cậu. Tại sao? Nhà họ Tống chúng tôi cũng đâu có làm gì có lỗi với cô ta đâu chứ. Còn có một chuyện nữa, tôi nghĩ là cần anh biết. Cái gì? Tống Tâm Nghiên, cô ta không phải là em gái của Hoắc tổng. Sao có thể? Cô ta mạo danh thân phận của tôi. Thật ra trước đó tôi đã nghĩ đến rồi. Nhưng mà tôi không ngờ cô ta thật sự dám làm như vậy. Nghiễn Châu, chúng ta vẫn nên cẩn thận một chút. Tống Tâm Nghiên đã phát điên rồi, chuyện gì cũng dám làm. Yên tâm đi, tôi đã sắp xếp ổn thỏa rồi. Tự xuyên. Lần này nhà họ Tống các người chẳng lẽ vẫn định đứng chung với cô ta sao? Tôi không biết. Anh xử lý đi. Cố tổng, có chuyện gì? Nói đi. Dự án của chúng ta, hợp đồng bị mất rồi. Kế hoạch này chính là chúng ta đã mất nửa năm mới hoàn thành. Tương lai của nửa Giang Thành đều ở trong đó. Công ty chỉ có bấy nhiêu người. Đi điều tra một chút đi. Vâng, cố tổng, tôi đi ngay đây. 5 năm trước, giá thầu của công ty cũng đã bị lộ, bây giờ lại xuất hiện nữa. Tôi nghĩ tất cả đáp án đều ở đây rồi. Tôi tự nhận đối đãi với cô ta không tệ. Thật sự không ngờ cô ta lại làm như vậy. Nghiễn Châu, không sao đâu, vẫn còn có chúng tôi ở đây mà. Nghĩ kỹ nên làm thế nào chưa? Cửu Gia nhất định sẽ tức nước vỡ bờ. Lần này nhất định phải khiến anh ta trả giá đắt. Sao cô còn ở đây? Khi nào thì Cố thị cho phép người ngoài tự tiện ra vào vậy? Còn suy nghĩ thế nào rồi? Tại sao dạo này luôn không nghe điện thoại của tôi? Tôi với tư cách là cổ đông của công ty, tại sao không thể tự do ra vào Cố thị? Cô chính là cái người điên cuồng thu mua cổ phần của Cố thị, nhân vật lớn đó. Chú có vẻ rất bất ngờ. Nếu như cháu đồng ý, mấy cổ đông của Cố thị các người rất sẵn lòng bán hết cổ phần cho cháu đấy. Rốt cuộc cô là ai, tôi là ai không quan trọng. Quan trọng là chú có vẻ không thích cháu lắm. Nghiễn Châu, anh có ngại nếu tôi thâu tóm Cố thị không? Đương nhiên không ngại. Cái gì? Cô ta, một con nhóc, cô ta muốn thâu tóm Cố thị. Thật đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Cô lấy tư cách gì nói những lời này? Nghiễn Châu, chú có vẻ không quá tin tưởng. Ba, Tiểu Vãn đúng là có năng lực đó. Cô ấy không chỉ là cổ đông của tập đoàn chúng ta, còn là cổ đông lớn thứ hai của Hoắc thị. Cái gì? Quá nực cười. Cô ấy là cổ đông lớn thứ hai của Hoắc thị. Cố Nghiễn Châu, đầu óc của con có vấn đề sao? Nếu cô ta mà là vậy thật, từ nay về sau Cố Khánh tôi gọi cô ta một tiếng tiểu thư cũng được. Như vậy có phải là quá không tôn trọng người khác không? Có khi nào là giả không nhỉ? Cố Nghiễn Châu, con xem cái người phụ nữ này đi, lại dám lấy một cái đồ giả để lừa bịp tôi. Cổ đông của Hoắc thị tôi bao giờ lại bị người ta sỉ nhục như vậy? Ai cho ông cái gan đó? Hoắc tổng, cái này là thật. Không phải Tống Tâm Nghiên mới là em gái của anh sao? Tôi khi nào công khai nói Tống Tâm Nghiên mới là em gái tôi? Hoắc tổng, tôi thật không biết Khương tiểu thư mới là em gái của anh. Tôi mà biết sớm, sao tôi có thể ngăn cản hôn sự của Khương tiểu thư và Nghiễn Châu chứ? Một thằng già lầm cầm như tôi
Đừng chấp nhặt với tôi, ba. Hay là như vậy đi. Về trước đã. Chuyện này để con xử lý. Anh. Sao anh lại tới đây? Tôi không đến, chẳng lẽ trơ mắt nhìn em bị người ta bắt nạt sao? Cố Nghiễn Châu, nếu Cố gia mà đối xử với Tiểu Vãn với thái độ như vậy, vậy thì tôi phải suy nghĩ thật kỹ về mối quan hệ của cậu và Tiểu Vãn rồi. Anh. Hoắc tổng, yên tâm đi. Đến cả tập đoàn Cố thị lớn như vậy, tôi còn chắp tay nhường cho Tiểu Vãn rồi. Tôi hứa với anh, chỉ cần có tôi ở đây, tuyệt đối không để bất cứ ai ức hiếp. Đúng rồi, Hoắc tổng, tôi điều tra ra thư ký của tôi cấu kết với Cửu gia. Bây giờ đã đến lúc nuốt chửng Cửu gia rồi. Có cần tôi giúp một tay không? Không cần đâu. Nếu như tôi đến chút chuyện này cũng không xử lý được, vậy thì tôi làm sao đối phó với bà xã tổng tài của tôi đây? Mấy người cứ khoe ân ái đi. Tôi còn có việc ở công ty, không làm phiền mọi người nữa. Tiểu Vãn, tối nay dì nấu cơm, còn với Nghiễn Châu cùng nhau đến nhà ăn cơm nhé. Cùng đến đi. Tôi đã nói rồi, con dâu mà tôi đã chọn, không ai được có ý kiến. Đúng vậy. Tiểu Vãn, cái vòng này là bà nội của Nghiễn Châu tặng cho mẹ. Hôm nay mẹ chính thức tặng lại cho con, cũng coi như là một sự kế thừa của Cố gia. Gì? Cái này quan trọng quá, con không thể nhận. Con cứ nhận lấy đi, sớm muộn gì cũng là con dâu của Cố gia. Cảm ơn dì. Tiểu Vãn, dì đi đón Tiểu Hạo có được không? Alo, một lát nữa anh đi đón cháu anh. Anh. Gì? Anh trai con đi đón Tiểu Hạo rồi. Hay là đợi Nghiễn Châu tan làm, con cùng anh ấy về nhà? Được. Cùng nhau về nhà ăn cơm. Con người của anh đúng là làm thì ít phá thì nhiều, sự nghiệp không bằng con trai. Tìm con dâu anh vẫn không được. Tối nay nếu con dâu không đến, anh cũng đừng vào ngủ. Tôi chẳng phải là không biết chân tướng sự việc sao? Nếu sớm biết, đâu có chuyện sau này. Được rồi, tối nay đừng xảy ra sơ suất gì đấy. Chuyện tôi giao cho anh, dụng tâm mà làm. Nhưng mà cổ phần của Cố thị thật sự phải đem ra làm sính lễ sao? Đó chính là Cố gia bao năm nay gây dựng mới có được cơ nghiệp này. Người ta Hoắc thị tùy tiện cho chúng ta chút cổ phần đã trị giá hàng tỷ rồi. Anh tưởng người ta thèm chút của này của chúng ta chắc? Em gái tôi chưa đến sao? Vừa nãy tôi đã gọi cho Nghiễn Châu rồi, nó sẽ nhanh đến thôi. Cậu ơi, cháu có thể đến chỗ bà được không? Đến đây nào, cháu ngoan. Bà ơi, vừa nãy ông lão kia nói ngưỡng cửa nhà mình cao lắm, nhưng mà cháu với cậu vừa mới đến đã bước vào rồi mà. Cháu nói là ông ấy hả? Ông ấy là ông lão xấu tính, chúng ta không để ý đến ông ấy. Vợ ơi, về nhà ăn cơm thôi. Chuyện của Cửu gia giải quyết xong rồi. Yên tâm đi, chỉ là một vài việc liên quan đến dự án thôi. Tìm được người phụ trách, tự nhiên sẽ giải quyết được thôi. Tốt nhất là ngoan ngoãn đi theo tôi, nếu không thì tự chịu hậu quả. Tiểu Vãn, đừng sợ. Có tôi ở đây, là người của Cửu gia làm sao? Không rõ lắm, nhưng mà Cửu gia có khả năng nhất. Bắt chúng ta có ích gì chứ? Chắc là vì chuyện cổ phần. Không hổ là Cố tổng, ngay lập tức đã nắm được trọng điểm. Đáng tiếc thật, ở đây không ai biết. Phát hiện ra các người cũng phải mấy ngày sau rồi. Đến lúc đó tất cả của tôi đều có thể thu về. Trước khi đó chỉ có thể ủy khuất Cố tổng. Giám đốc Khương, bây giờ cô vẫn còn cơ hội lựa chọn. Hay là theo tôi đi. Cố thị sắp phá sản đến nơi rồi. Anh nằm mơ. Anh trai tôi nhất định sẽ không tha cho anh. Anh trai cô. Anh trai cô là ai? Hoắc Thành Trạch. Hoắc Thành Trạch không phải là anh trai của Tống Tâm Niên sao?
Thì ra người phụ nữ này lại còn bày trò với tôi nữa chứ. Bây giờ thả tôi ra, anh vẫn còn cơ hội ở lại Giang Thành. Nếu không thì dù cho Cố thị phá sản, Hoắc thị tôi cũng tuyệt đối không tha cho anh. Dám uy hiếp tôi, anh thả vợ tôi ra. Có gì thì nhắm vào tôi này. Thương hoa tiếc ngọc sao? Đây còn là Cố tổng mà tôi biết sao? Đã như vậy, đem tất cả cổ phần Cố thị của anh toàn bộ chuyển nhượng cho tôi. Tôi bảo đảm sẽ không động đến giám đốc Khương dù một ngón tay. Nghiễn Châu, không thể ký. Được. Nghiễn Châu, anh đừng ký. Đây là tâm huyết của anh. Tiểu Vãn, anh cái gì cũng có thể không cần. Anh chỉ hy vọng em không sao. Đừng nói là toàn bộ Cố thị. Dù là muốn mạng của tôi cũng sẽ cho anh. Mau ký đi chứ, ông đây không có thời gian xem hai người ân ái. Nếu như anh có kiên nhẫn thì cứ đợi đi. Không có kiên nhẫn, anh có thể tiếp tục trói tôi lại. Còn nữa, cởi trói cho Tiểu Vãn, Cố Nghiễn Châu. Bây giờ không phải lúc anh mặc cả với tôi. Đừng giở trò gì với tôi. Mau lên, lão tử đây kiên nhẫn có hạn. Cố Nghiễn Châu, không ngờ anh lại có ngày hôm nay. Tôi sẽ cho anh tận mắt chứng kiến Cố thị từng chút một tan nát, giống như trái tim tôi vậy. Cơ thể em là của tôi, trái tim em cũng là của tôi. Sao có thể để em tan nát được chứ? Tống Tâm Nghiên, Tống gia đã cho cô sống một cuộc sống mà người thường không thể với tới rồi. Cô hà tất phải rơi vào cảnh này chứ? Tôi hà tất phải rơi vào cảnh này? Chẳng phải là vì yêu anh sao? Cửu gia, có thể lấy mạng Khương Tiểu Vãn không? Bảo bối, em quên thân phận, lai lịch của cô ta rồi sao? Cô ta chính là em gái của Hoắc Thành Trạch đó. Sao anh biết? Đương nhiên là tôi biết, cái đồ khốn em là giả đó. Cửu gia, anh coi như giúp em lần cuối đi. Anh giúp em lấy mạng Khương Tiểu Vãn đi. Sau này anh muốn em làm gì em cũng đồng ý. Cái đồ tiện nhân như em còn có tư cách gì mà đòi điều kiện với tôi? Lại còn bày trò với tôi nữa chứ. Giám đốc Khương, sao cô bình tĩnh vậy? Có phải là có người đến cứu cô không? Anh nói xem. Nếu như tôi đoán không sai, anh trai tôi chắc đang trên đường tới rồi. Xem ra hôm nay thu hoạch lớn đây. Hoắc thị chính là một miếng bánh lớn. Nếu như có thể nuốt được một Giang Thành nhỏ bé thì đáng là gì chứ? Cửu gia, bánh lớn quá sẽ nghẹn mất mạng người đó. Cẩn thận, có mạng lấy, không có mạng tiêu. Đúng vậy, sợ anh không có mạng tiêu thôi. Khương Tiểu Vãn, cô đang tự tìm mất mạng. Cửu gia, lấy mạng cô ta đi. Câm miệng cho tôi. Cửu gia, tôi phải nhắc nhở ngài một chút. Với thực lực hiện tại của ngài, cho dù là Cố thị, ngài cũng không nuốt nổi đâu. Ngược lại sẽ bị những đối thủ cạnh tranh rình mò, nhắm vào. Đừng nói đến Hoắc thị. Cố tổng, có kiến nghị gì không? Tôi không có kiến nghị gì. Nhưng vợ tôi có. Cửu gia, lấy mạng Khương Tiểu Vãn đi. Đây chính là cơ hội ngàn năm có một đó. Sau đó thì sao? Sau đó, Cửu gia phá sản chỉ sau một đêm. Cả nhà chôn cùng tôi. Hoắc thị tuyệt đối có năng lực này. Anh trai tôi cũng tuyệt đối sẽ làm được. Cửu gia, ngài đừng nghe cô ta lừa ngài. Cho dù ngài không lấy mạng cô ta, Hoắc Thành Trạch cũng sẽ không bỏ qua cho ngài. Bây giờ chúng ta là châu chấu trên cùng một sợi dây thừng. Tiện nhân, tôi làm gì đến lượt cô nói? Nếu không phải xem cô có chút nhan sắc, cô còn có tư cách gì nói chuyện với tôi? Anh không dám động thủ, tự tôi làm. Đồ tiện nhân, dừng tay. Cửu gia, phải nói rằng ông là một nhân vật lớn, nhưng tôi và Cố Nghiễn Châu nếu thiếu một sợi tóc, các người đều sẽ vạn kiếp bất phục. Không còn sớm nữa, tôi và Nghiễn Châu còn phải đi tham gia yến hội. Nếu như đến muộn, thất lễ, không hay lắm. Hơn nữa, anh trai tôi cũng sẽ đi. Cửu gia, có tài xế đưa không? Lái xe, đưa Khương tiểu thư. Cửu gia, không thể cứ để bọn họ về như vậy được. Vậy cô hy vọng chúng tôi về như thế nào?
Tống Tâm Nghiên, nếu không phải cô, tôi cũng sẽ không thành ra như vậy. Còn không phải vì anh không có gan, cái gì cũng không bằng Cố Nghiễn Châu. Anh đúng là đồ phế vật. Còn dám nói tôi là phế vật, tôi đánh mất mạng cô. Chăm sóc Tiểu Hạo cho tốt, tôi đi tìm Tiểu Vãn. Đại ca, xin lỗi, trên đường gặp chút chuyện, làm chậm trễ chút thời gian. Tiểu Vãn, em không sao chứ? Anh, em không sao. Anh xem, em đây không phải là vẫn tốt sao? Em không sao là tốt rồi. Nếu như em có chuyện gì, anh sẽ khiến cho tất cả đều phải trả giá. Em nhớ kỹ, Hoắc gia, Hoắc Thành Trạch chính là chỗ dựa của em. Hoắc tổng, anh xem, khi nào để Nghiễn Châu và Tiểu Vãn tổ chức hôn sự đi thôi. Đúng rồi, là ngày 10 tháng này đấy, là một ngày tốt lành. Chuyện này cứ từ từ đã. Nhà họ Hoắc lo được đám cưới, cũng không đến nỗi không xứng với ngưỡng cửa của một số người. Anh, chuyện qua rồi, đừng nhắc lại nữa. Dù sao thì lúc đó chú ấy còn chưa biết thân phận của em mà. Chính vì vậy, anh mới sốt ruột. Nếu có một thân phận cao hơn em, thì nhà họ Cố còn không đuổi em ra ngoài để trèo cao sao? Tiểu Vãn, chú xin lỗi cháu. Những lời trước đây đều là chú nói không đúng. Mong cháu có thể tha thứ cho chú. Đúng rồi, Tiểu Vãn, đây là chút thành ý của chú. Mong cháu có thể nhận lấy. Không cần đâu chú. Đã là tạ lỗi thì cứ nhận lấy đi. Cảm ơn chú. Đều là người một nhà cả, không cần phải khách sáo vậy đâu. Nghiễn Châu, mau rót rượu mời anh cả con đi. Kính rượu đi chứ. Hoắc tổng, sau này anh chính là đại ca của em kính anh một ly. Tiểu Vãn giao cho anh đấy. Tôi chỉ có một đứa em gái này thôi, nhất định không để nó chịu ấm ức đâu. Yên tâm đi, đại ca. Em biết phải làm gì mà. Vậy chuyện em bị bắt cóc, sao không nói cho anh biết? Chuyện này đã qua rồi, tôi sẽ xử lý ổn thỏa. Cửu gia bên kia anh sẽ xử lý. Còn về Tống Tâm Nghiên kia, nếu em không ra tay được, anh có thể giúp em. Hoắc Thành Trạch anh đây vẫn có năng lực bảo vệ em gái mình. Đại ca, anh yên tâm đi. Chuyện này em sẽ tự mình xử lý. Cậu ơi, có phải cậu không vui không? Cậu không có không vui. Mẹ không nghe lời cậu. Tiểu Hạo, đi chơi đi con. Anh, em không phải vẫn ổn sao? Chuyện hôm nay chỉ là một tai nạn thôi. Không sao là tốt. Nếu có chuyện gì thì anh và Tiểu Hạo phải làm sao? Anh, em có khả năng tự chăm sóc bản thân. Vậy còn Khương Ngọc Ánh thì sao? Em định giải quyết thế nào? Dù sao thì đó cũng là mẹ nuôi của em. Em vẫn chưa nghĩ ra. Anh đã giúp em giải quyết rồi. Sau này mỗi tháng sẽ cho bà ta một ít tiền sinh hoạt. Như vậy bà ta sẽ không tìm em gây phiền phức nữa. Em biết ngay là anh tốt với em nhất. Em đó thật là hết cách với em. Đi thôi, đi với anh đến một nơi. Đi đâu? Đến nhà họ Tống. Tại sao? Không phải Nghiễn Châu đã nói sao, anh ta sẽ giải quyết tốt những việc này mà. Anh là anh trai của em. Muốn giải quyết thì giải quyết triệt để. Mẹ, chuyện của Tâm Nghiên con sẽ cầu xin Cố Nghiễn Châu. Mẹ yên tâm đi. Con trai là giả, nhất định là giả đúng không? Hoắc tổng, Tiểu Vãn, mời ngồi. Trước đó tôi đã nói với nhà họ Tống rồi, đừng làm phiền cuộc sống của Tiểu Vãn nữa. Hoắc tổng, chắc chắn là có hiểu lầm. Có phải anh nhầm lẫn rồi không? Tâm Nghiên mới là em gái của anh. May mà cô ta không phải. Nếu cô ta là thật thì gia giáo nhà các người thật khiến tôi cảm thấy ghê tởm. Nếu cảm thấy không phục, các người cứ việc tìm tôi gây phiền phức. Lời tôi đã nói xong rồi. Sau này các người tự lo liệu cho tốt đi. Hoắc Thành Trạch, cậu đừng tưởng rằng nhà họ Hoắc của các cậu có tiền là có thể muốn làm gì thì làm. Nhà họ Tống chúng tôi ở Giang Thành kinh doanh lâu như vậy rồi, cũng không phải là dễ bắt nạt. Chỉ có bà cũng xứng sao?
Tiểu Vãn, chúng ta đi. Hoan nghênh các người đến nhà họ Cố tìm tôi gây phiền phức. Khương Tiểu Vãn, cô đúng là tiện nhân. Tôi nói cho cô biết, Tâm Nghiên nhà chúng tôi nói không sai một chút nào. Mẹ đừng nói nữa. Còn chê chuyện nhà họ Tống chưa đủ nhiều sao? Chuyện của Kiều gia em định xử lý thế nào? Ban đầu anh định khiến anh ta phá sản luôn. Loại người như này giữ lại chỉ gây họa thôi. Tiểu Vãn, muộn như vậy rồi, sao anh lại đến đây? Anh không yên tâm về em và Tiểu Hạo, cho nên qua đây xem thử. Vậy hai người cứ nói chuyện đi, tôi đi trước đây. Đúng rồi, chuyện lúc nãy anh nói với em, suy nghĩ cho kỹ nhé. Tiểu Vãn, sau này sẽ không còn ai làm phiền chúng ta nữa rồi. Đúng vậy, nhưng mà chuyện nhà họ Tống anh định xử lý thế nào? Anh đã bàn với Tống Tự Xuyên rồi. Cố thị sẽ toàn diện thu mua nhà họ Tống. Tống Tự Xuyên cũng đồng ý rồi. Còn về Tống Tâm Nghiên, hình như biến mất rồi. Biến mất cũng tốt. Nhưng mà Cố Nghiễn Châu, anh có thể thành thật một chút được không? Tôi ôm vợ của mình. Có vấn đề gì sao? Tiểu Hạo vẫn còn đang ngủ đấy, đánh thức nó dậy, ai chịu trách nhiệm? Tiểu Vãn, hay là anh bàn với em một chuyện nhé. Chuyện gì? Anh Nghiễn Châu, bây giờ em đã cùng đường rồi, anh có thể giúp em được không? Tống Tâm Nghiên, giữa chúng ta đã không còn quan hệ gì nữa rồi. Hy vọng cô chú ý đến hình tượng một chút. Tôi không muốn vợ tôi hiểu lầm. Lại là Khương Tiểu Vãn. Tại sao chứ? Chỉ vì cô ta có một người anh trai tốt sao? Tống Tâm Nghiên, bây giờ cô quay đầu vẫn còn kịp. Tâm Nghiên, Tâm Nghiên, em không sao là tốt rồi. Về nhà với anh đi, mẹ vẫn còn ở nhà đợi em đấy. Đừng làm loạn nữa, được không? Về cái gì mà về? Tôi còn nhà để về sao? Nếu không phải vì Khương Tiểu Vãn đó, bây giờ tôi đâu đến nỗi thành ra thế này. Cho dù không có Khương Tiểu Vãn, anh cũng sẽ không cưới em đâu. Anh Nghiễn Châu, tại sao? Tôi có điểm nào không bằng cô ta? Em không có điểm nào bằng cô ấy. Tống Tự Xuyên, điều kiện tôi đã nói rồi, đưa cô ta đi đi. Tâm Nghiên, về nhà với anh, đừng làm loạn nữa. Tôi không. Khương Tiểu Vãn, sao lại là cô? Sao cô không mất mạng đi? Tống Tâm Nghiên, tôi không đối phó với cô, bởi vì cô có một người anh trai tốt. Tốt nhất là cô nên nhận rõ thực tế, thân phận, hào quang. Cô không có cái nào cả. Cứ làm loạn nữa đi, chỉ khiến cô thêm thảm hại thôi. Tâm Nghiên, Nghiễn Châu đã đồng ý với chúng ta rồi. Sau này em muốn gì, anh trai đều sẽ cho em. Nghe lời, về nhà với anh. Đi. Đi. Cố Nghiễn Châu, anh làm gì vậy? Đây là ở văn phòng đấy. Tôi đã bảo rồi, hôm nay không có chuyện quan trọng, không được làm phiền tôi. Cho nên sẽ không ai làm phiền chúng ta đâu. Như thế cũng không được, ảnh hưởng không tốt. Vợ ơi, lúc đầu em đã đồng ý với anh rồi mà. Chúng ta sinh thêm một đứa nữa đi. Sao? Nói không giữ lời sao? Cố Nghiễn Châu, em có đồng ý với anh đâu. Hơn nữa, một mình em nuôi Tiểu Hạo lớn đã rất vất vả rồi. Sợ gì chứ? Sinh ra anh nuôi mà. Cùng lắm thì chúng ta thuê mấy người bảo mẫu, thuê thật nhiều bảo mẫu. Alo. Sao thế anh? Tiểu Vãn, em đến công ty một chuyến đi, có chuyện cần em quyết định. Nghiễn Châu có ở đó không? Có thể bảo anh ấy cùng đến. Em xem ra chỉ tiêu nhiệm vụ hôm nay lại không hoàn thành được rồi. Cố Nghiễn Châu, anh có thể nghiêm túc một chút được không? Sau này em chính là chuyện quan trọng của anh. Ngồi đi. Tôi vốn dĩ muốn tự mình giải quyết chuyện này. Bây giờ tôi muốn nghe ý kiến của mọi người. Tiểu gia,
Không ngờ chúng ta lại gặp nhau rồi. Khương tiểu thư, lần này tôi đến là để tạ tội. Kiểu ra, ngài nói đùa gì vậy? Anh có lỗi gì? Cố tổng, chúng ta là đối tác. Chuyện này tôi có lỗi. Khoản tổn thất này tôi nguyện gánh chịu. Như vậy đi, chỉ cần là thứ tôi có, ngài muốn gì cũng được. Kiểu ra, tôi muốn anh phá sản rời khỏi Giang Thành. Anh xem điều kiện này thế nào? Hoắc tổng, tôi nguyện bồi thường. Mấu chốt là Giang Thành là gốc rễ của tôi. Khương tiểu thư, tối qua cô không phải đã hứa rồi sao? Chỉ cần tôi thả các người, sẽ bỏ qua mọi chuyện. Chuyện bắt cóc, tôi còn chưa tính sổ với anh đâu. Sao? Bắt đầu nói điều kiện với tôi rồi sao? Hay là cảm thấy em gái của Hoắc Thành Trạch dễ bị bắt nạt? Hay là cảm thấy vợ của Cố Nghiễn Châu có thể để anh tùy ý trà đạp? Không, không có ý đó. Anh Nghiễn Châu, tôi quả thật đã đồng ý với Tiểu gia, nhưng mà tôi cần công ty của anh 50% cổ phần. Khương tiểu thư, 50%, nhiều quá rồi. Đó chính là tâm huyết nhiều năm của tôi. Nếu Tiểu Vãn muốn bỏ qua cho anh, vậy cứ như vậy đi. Hoặc là đưa ra 50% cổ phần, hoặc là phá sản rời khỏi Giang Thành. Tiểu gia, không làm khó chứ? Được, tôi đồng ý. Bà ơi, con muốn cái này. Được, con trai, muốn gì nào, ba đều mua cho con. Anh cứ chiều hư con đi. Đương nhiên rồi, con trai của tôi phải để tôi chiều chuộng. Tiểu Hạo, mẹ ghen rồi. Mẹ ơi, nếu mẹ ghen, có thể giúp con sinh một đứa em trai và em gái chơi với con. Như vậy sau này sẽ không tranh ba với mẹ nữa. Tiểu Hạo, con nói gì vậy? Anh thấy Tiểu Hạo nói đúng. Khương Tiểu Vãn, vợ thân mến của anh, em nói đi, chúng ta khi nào thì sinh thêm đứa nữa đây? Mẹ ơi, mẹ sinh thêm một đứa đi mà. Sau này con bảo đảm sẽ ngoan ngoãn nghe lời. Mẹ anh quả nhiên lại đuổi theo tới rồi. Chúng ta một chút tự do cũng không có. Mẹ, ra đi. Con thấy mẹ rồi. Mẹ, chỉ là không có việc gì làm nên đi dạo thôi. Các con cũng ở đây sao? Mẹ, vậy thật là trùng hợp quá. Cái đồ chơi trên tay mẹ cũng là không có việc gì làm nên tùy tiện mua sao? Tiểu Hạo, có nhớ bà không nào? Có. Bà ơi, sau này bà không cần lén lút theo chúng cháu nữa. Bà là bà của Tiểu Hạo mà. Mẹ, sau này mẹ đón Tiểu Hạo nhé. Chúng con còn phải đi làm nữa. Tiểu Vãn, có phải con có thai rồi không? Tiểu Vãn, sau này con không cần phải làm gì cả. Mẹ sẽ an bài mọi thứ ổn thỏa. Em yên tâm đi. Mọi việc trong nhà có anh lo. Em cứ yên tâm, dưỡng thai là được. Vậy thì em chẳng cần làm gì cả sao? Thế chẳng phải con thành người vô dụng sao? Vợ ơi, em phải hiểu rằng bây giờ em không phải chỉ có một mình nữa rồi. Thế nên em chỉ cần chăm sóc tốt cho bản thân là được. Nào, nước vừa ấm, uống thử xem. Em có muốn ăn gì không? Anh đi mua cho em. Con làm sao thế hả? Sao, đến cả Tiểu Vãn muốn ăn gì mà con cũng không biết? Tiểu Vãn, anh, dạo này em thế nào? Có đi bệnh viện kiểm tra chưa? Thời gian này em cứ ở nhà nghỉ ngơi cho khỏe. Chuyện công ty thì đừng bận tâm nữa. Em chỉ là có thai thôi mà. Mọi người có cần làm quá thế không? Cần chứ. Dù sao thì em vẫn phải đi làm. Ai khuyên cũng vô ích thôi. Hay là thế này đi, thì là để một thời gian nữa rồi đi, có được không? Em chỉ là đang thông báo cho mọi người thôi, chứ không phải là đang thương lượng với mọi người đâu. Anh không có ý kiến gì, nhưng mà phải để anh đưa đón. Anh cả, em nhắc anh một chút. Đây là vợ của em, thì em ấy cũng là em gái của anh. Thôi được rồi, hai người cùng đưa đón có được không? Được thôi.
Được, vợ ơi,